Trên chuyến xe chở những học sinh đầy tinh nghịch đang trên đường lăn bánh để đi dã ngoại. Cậu bạn béo nhìn trời mưa to mà sợ hãi, cô bạn xinh đẹp ngồi gần đó khi thấy cậu vì sợ mà chạy ra ngoài thì liền đuổi theo. Cô bé ân cần đeo tai nghe và che mưa cho người bạn béo ấy và cứ thế họ thân thiết nhau. Vào ngày cậu bạn béo theo gia đình đi du học thì đã gọi người bạn xinh đẹp kia đến. Thế là cậu lấy hết can đảm trao cho cô ấy nụ hôn đầu để nói lời tạm biệt cũng như để bày tỏ tấm chân tình của mình. Nhiều năm đã trôi qua, giờ cô bạn xinh đẹp kia đã mất đi vẻ đẹp vốn có của mình. Cứ thế việc làm của cô trải qua rất nhiều trắc trở vì ngoại hình. Khách hàng nói sau khi nhìn thấy cô thì mất luôn hứng ăn, thế là bảo cô gọi cô nàng xinh đẹp bàn bên qua giúp. Cô tự cảm thán việc mình xấu xí lại có thể gây đến sự bất tiện như vậy sao. Khi đi dự tiệc sinh nhật bạn thân, vừa thấy cô thì người đàn ông kia đã quay sang hỏi Haji bên cạnh: "Anh không ngờ em còn có bạn như vậy." Haji trực tiếp dẫm lên chân người đàn ông rồi cảnh cáo anh ta đừng có nói nhảm. Rồi cô bạn xinh đẹp đó chạy về kế bên cô bạn xấu xí của mình. Họ đã là bạn với nhau từ những năm tháng tuổi thơ đến lúc trưởng thành như bây giờ. Dù Haji đang để tóc bù xù như mấy bà hàng xóm khó tính thì với Haji thì cô bạn mình vẫn rất dễ thương. Nhưng hôm nay Haji là nhân vật chính nên Hyejin bảo cô cứ vui với mọi người còn cô sẽ chạy sang một bên để ăn. Ngay lúc Haji đang ăn uống vui vẻ thì Haji vô tình rơi xuống bể bơi, thế là đám đàn ông vội vàng nhảy xuống giải cứu. Hyejin thấy bạn thân của mình rơi xuống nước cũng chạy nhanh tới xem tình hình người bạn mình. Vô tình bị một người đàn ông đẩy xuống bể bơi. Và có lẽ vì vẻ bề ngoài đánh giá con người, khi mà cô bạn Haji té thì cả đống đàn ông vây quanh. Còn khi Hyejin nghĩ rằng mình sắp đuối nước thì sàn vững chắc đã làm cô tỉnh lại. Cứ thế cô tự lực cánh sinh mà bơi lên lại. Ngược lại với cô bạn mình thì được tung như trứng hứng như hoa bên kia. Hyejin cứ thế như người vô hình giữa một đống người kia, lặng lẽ đi bộ về nhà trong tình trạng ướt át toàn thân, thậm chí còn phải chấp nhận sự chế nhạo của những đôi tình nhân trẻ dòng ngó cà khịa tía lia. Ngày hôm sau khi thức giấc thì hai cô gái cũng như hai thế giới khác nhau hoàn toàn. Haji duyên dáng rời giường trước tiên cung cấp cho làn da một ít nước khoáng để thức tỉnh ra mặt. Còn Hyejin với phong thái nhếch nhác, việc đầu tiên làm khi thức dậy là tranh giành nhà vệ sinh với Haji. Haji hỏi tại sao hôm qua Hyejin lại về trước, cô gượng cười kiếm cớ là quán nhậu bận quá nên quay lại phụ. Hôm nay là ngày Hyejin đến một công ty lớn để phỏng vấn. Cô nàng đã sửa soạn và ăn mặc cho ra dáng dân văn phòng nề nếp, nhưng đến khi chạy vào thang máy thì một cô gái xinh xắn cũng bước vào. Thế là người đàn ông bên cạnh rất ga lăng hỏi cô nàng muốn lên tầng nào, cô gái liền nói tầng 2. Hyejin lập tức không nói nên lời, trong lòng thì cay cú thắc mắc có tầng 2 thôi mà sao không đi thang bộ. Lúc này thang máy đã quá tải, thế là người không được trời ban vẻ xinh đẹp như nữ chính bị xã hội kích ra ngoài. Đến khi phỏng vấn, người phỏng vấn hỏi Hyejin tại sao cô lại thay đổi công việc thường xuyên như vậy. Tại sao công việc nào cũng không làm quá 3 tháng? Hyejin nói có công ty thì phá sản, có công ty thì ông chủ bị bắt. Hai người bên cạnh nghe xong thì bật cười. Người phỏng vấn bảo Hyejin về nhà chờ tin tốt. Vừa bước ra khỏi tòa nhà công ty, gió lạnh đã cuốn rác vào mặt Hyejin. Có lẽ ông trời cũng không thương tiếc gì người có vẻ ngoài xấu xí như cô. Buổi tối Hyejin cùng Haji đi siêu thị. Haji ngồi xổm xuống tìm đồ thì tên đàn ông háo sắc phía sau cứ nhìn. Hyejin nhìn thấy liền nhanh chóng bảo vệ Haji, sao bên cạnh người đẹp luôn có dã thú vậy? Người đàn ông ngay lập tức sợ hãi biện minh cho hành động thối tha của mình. Khi về đến nhà, Haji xem qua email của ngày hôm nay. Bất ngờ người gửi là người bạn Sung Jun từ thuở nhỏ đã liên lạc với cô. Haji hỏi người này là ai, Hyejin liền giải thích rằng đó là cậu bạn béo ngày trước người đã chuyển tới nhà Haji. Haji nghĩ hồi lâu vẫn không có ấn tượng gì với người này cả, nhưng ngược lại Hyejin lại rất mong chờ cuộc gặp gỡ này. Ngày hôm sau cô nàng ăn mặc đơn giản rồi đến công viên đã hẹn để gặp người bạn cũ. Cậu bé mập đã trở thành một người đàn ông to béo ngồi ở ghế xa xa. Thế là Hyejin chạy tới chào một cách hào hứng, nhưng anh ta hạn hán ngôn từ và nói rằng mình không phải người Hyejin đang tìm. Lúc này Hyejin nhận được cuộc gọi từ Sung Jun. Anh hỏi Hyejin đang đứng ở đâu. Hyejin nói bên cạnh đài phun nước. Sung Jun nhìn xung quanh rồi bảo đã thấy cô. Hyejin cũng bắt đầu nhìn xung quanh rồi nhìn thấy một anh chàng điển trai đang vẫy tay cười với mình. Ai có mà dè người khi bé lớn lên lại có thể toát ra vẻ tổng tài cool ngầu như này. Ngay khi Hyejin đang hoài nghi nhân sinh thì Sung Jun lại đi vụt qua mặt mình. Anh bước thẳng về phía người phụ nữ xinh đẹp phía sau. Mà lý do anh hiểu lầm là cũng vì có lý do, vì trước khi Hyejin có hình hài này thì trước đó cô là một hoa khôi trong lớp. Khi ấy có rất nhiều cậu bé giành giật cơ hội lại gần cô, nhưng cô lại chọn cậu bạn mũm mĩm có tính cách hướng nội làm bạn cùng bàn. Vì cơ thể mập mạp mà Sung Jun luôn bị bạn cùng lớp trêu chọc, mà Hyejin luôn bảo vệ cậu, mãi cho đến khi gia đình phá sản thì cô buộc phải chuyển nhà, vì thế nên họ mới dần mất liên lạc. Bây giờ Hyejin không còn xinh đẹp như xưa nữa nên Sung Jun không biết gì hết. Người đẹp đằng kia được anh nhận vơ thì đã nói anh đã nhận nhầm người rồi. Sung Jun nhanh chóng bấm số điện thoại của Hyejin. Còn nữ chính khi chứng kiến cảnh đó thì cũng vội nhìn hình bóng mình dưới nước trong hồ. Hyejin nghĩ lại cảm giác xấu hổ khi bị người khác từ chối là đau đớn như thế nào. Cô thực sự không có can đảm để gặp Sung Jun. Còn lý do cô đẹp vô cùng tận khi nhỏ là được thừa hưởng từ gen của người mẹ xinh đẹp của mình. Và khi lớn lên thì gen của người bố mình lại trỗi dậy trong người cô. Cứ thế Hyejin bước trở về trong tuyệt vọng. Cô tình cờ gặp Haji vừa mới đi bay về. Haji động viên cô bạn mình phải tự tin vào bản thân, nhưng Hyejin lại lẩm bẩm nói nếu được mặt của Haji thì tốt biết mấy. Khi này cô nảy ra một ý tưởng và cô muốn nhờ Haji thay mặt mình đến gặp Sung Jun, người bạn thơ ấu của mình. Sung Jun vẫn đang ngẩn ngơ chờ đợi Haji xuất hiện.
Đột nhiên Haji gọi tên anh một cách trìu mến, và nhìn hình dáng này thì đây mới đúng là Haji trong ký ức của anh chứ. Thế là anh vui vẻ ôm lấy Haji, đài phun nước cũng trùng hợp được phun trào lên. Còn Haji đứng cách đó không xa chỉ biết nhìn với trái tim đầy vết xước và sự tổn thương. Sau đó họ tới nhà hàng, Haji đang trốn ở phía sau nói người phục vụ cho mình gọi một ly cà phê. Sung Jun hỏi Haji hiện giờ đang làm gì theo dặn dò của Haji. Haji nói mình vẫn đang đi học, sau đó vì phép lịch sự nên Haji hỏi bố mẹ Sung Jun vẫn khỏe chứ. Sung Jun nói bố anh vẫn bận rộn như trước. Haji vô thức hỏi mẹ anh đâu. Sung Jun sững sờ tại chỗ, Hye Jin từ phía sau càng nhảy lên vì lo lắng. Sau đó dùng cử chỉ bằng tay để nói mẹ của Sung Jun đã qua đời từ lâu. Haji thực sự muốn tự tát mình một cái, cô vội vàng bắt đầu gỡ mớ hỗn độn do mình tạo ra. Ý là muốn hỏi Sung Jun xem bố anh đã tái hôn chưa. Sung Jun bình tĩnh lại, thở phào nhẹ nhõm và cũng nói thật rằng bố anh thực sự đã tái hôn. Sau đó họ nói về nhiều chủ đề khác nhau, thấy Sung Jun thể hiện những mong mỏi trong những năm qua. Hye Jin thực sự rất mong người ngồi đối diện anh là mình. Buổi ăn tối cũng đã xong, Sung Jun muốn đưa Haji về nhà, nhưng Haji nói có chuyện muốn nói. Hóa ra Hye Jin đã đặc biệt dặn dò hôm nay muốn để lại một cái kết viên mãn trong trái tim Sung Jun. Haji nói mình sẽ ra nước ngoài vào ngày mai, không biết khi nào sẽ quay lại lần nữa. Sung Jun có chút khó xử, sao vừa mới gặp mặt đã phải chia xa. Haji chuẩn bị sẵn sàng để chuồn thì Sung Jun đột nhiên gọi giật lại. Sau đó anh chạy vào một cửa hàng gần đó rồi mua cho cô một món quà, còn nói có thể giúp cô tránh thứ mà mình ghét nhất. Haji bất lực nói lời cảm ơn nhưng không ngờ lại bị kéo vào vòng tay của Sung Jun. Anh dặn dò cô đi nhanh về nhanh. Haji thấy ê hề lắm rồi nhưng Hye Jin ở trong góc chỉ có thể im lặng nhìn. Sau khi trở về nhà, Haji đã đưa lại quà cho Hye Jin. Hye Jin mở ra xem thì thấy một chiếc ô màu đỏ, hóa ra Sung Jun luôn nhớ rằng cô ghét mưa nhất, vì chỉ cần tóc ướt thì sẽ biến thành mì tôm liền. Cô ngồi xem email do Sung Jun gửi rồi rơi vào trầm tư. Thật ra thì Sung Jun khi còn nhỏ cũng sợ mưa. Nhớ lại một lần ra ngoài đi chơi, Sung Jun không ngừng vỗ cửa xe muốn xuống xe. Tài xế hết cách nên đành thả cậu bé xuống. Sung Jun bịt tai lại và bước về phía trước trong nỗi sợ hãi. Lúc này Hye Jin đã chạy tới cởi áo khoác để che mưa cho Sung Jun rồi cho cậu đeo tai nghe vào. Nhìn nụ cười ngọt ngào của Hye Jin, trái tim của Sung Jun gợn sóng. Kể từ đó Sung Jun đã rơi vào lưới tình với Hye Jin, nhưng bố đột nhiên muốn đưa anh ra nước ngoài. Hye Jin đến để nói lời tạm biệt, Sung Jun lấy hết can đảm để hôn cô. Những kỷ niệm này thật đẹp đó dường như in sâu trong trái tim của Hye Jin, và cô cũng nhận thức rất rõ điều Sung Jun nhớ chính là cô vẫn xinh đẹp. Sau khi xóa email, Hye Jin đã sẵn sàng tiếp tục cuộc sống của mình. Một hôm cô nhận được thông báo trúng tuyển, cô tự tin bước tới sảnh của công ty, nhưng khi đang vui thì bị người ta đụng trúng, chiếc túi cũng rơi xuống đất. Hye Jin vội vàng nhặt nó lên nhưng lại nghe thấy tiếng xoạc. Bởi ta nói nghèo thì nó hay xui, quần của Hye Jin đã rách một lỗ lớn. Cô tiếp tục lúng túng tiến về phía trước, không ngờ lại bị một người đàn ông va vào làm cho vấp ngã. Hye Jin ngã xuống nhìn kẹo cao su cách đó không xa mà cảm tưởng mình đã gãy răng cửa, thế là không dám mở miệng ra để nói chuyện. Lúc này Shin Hyuk mới phản ứng lại, sau đó nhanh chóng giải thích cho cô đó chỉ là miếng kẹo cao su. Hye Jin bước vào công ty trong dáng vẻ nhếch nhác, người ta nói không so sánh thì không có đau thương. Cô nhân viên mới xinh đẹp thanh lịch, còn Hye Jin thì có vẻ như say ke, không những nói quá to mà biểu cảm cũng lố. Khi phát thẻ làm việc đương nhiên cô nàng xinh đẹp kia sẽ được ưu tiên, nhưng khi anh ta quay sang nhìn Hye Jin thì ngán ngẩm chán không muốn nói. Hye Jin cũng không để bụng vì đây là công việc mơ ước của cô. Sau một lúc trưởng phòng gọi Hye Jin đến chỗ mình, ông nói có một nhiệm vụ rất quan trọng giao cho Hye Jin. Hye Jin tự tin nói rằng không có vấn đề gì, sau đó cô lao ra khỏi công ty mua đồ cho bữa tiệc sinh nhật, sau đó lại ghé qua để trả tiền điện cho trưởng phòng. Ngay cả những thông báo ở mỗi tầng cũng là một mình cô đi dán. Cả một ngày dài như vậy chân Hye Jin hoạt động hết công suất. Khi về nhà cô vẫn cầm thẻ làm việc chia sẻ niềm vui cùng Haji. Ngày hôm sau trưởng phòng đã sắp xếp để Hye Jin giao một số hộp cho ban biên tập. Hye Jin đã rất ngạc nhiên ngay khi bước vào cửa, không ngờ rằng bộ phận cốt lõi lại bận rộn đến vậy. Không khí tràn ngập mùi của giới tinh anh viết bài. Hye Jin tìm chỗ để đặt chiếc hộp xuống, một người phụ nữ đột nhiên ngăn cô lại, bảo cô xử lý việc chuyển phát nhanh chưa được giao, và những tài liệu chưa được dịch cũng đến tay cô. Hye Jin hoang mang bước xuống lầu, lúc này Shin Hyuk đang định đi xe máy về nhà. Hye Jin nhờ anh đi gửi chuyển phát nhanh, rồi cô chạy về tòa soạn dịch tài liệu. Shin Hyuk nhìn thấy Hye Jin sau khi bước vào cửa, đồng nghiệp nói rằng cô là ứng viên tự do mới tới. Shin Hyuk cũng lấy một đống tài liệu cần dịch ra, người phụ nữ vừa rồi đến gặp cô và xin lại tài liệu đã dịch. Hye Jin vội vàng đưa cho đối phương, nhưng người phụ nữ sau đó yêu cầu cô đi mua cà phê cho mọi người. Hye Jin đến trường quay mang theo hơn 10 cốc cà phê. Cảnh tượng trước mắt khiến cô ngạc nhiên, những người mẫu chỉ thấy xuất hiện trên tạp chí giờ lại đang đứng trước mắt cô. Hye Jin đứng đó sốc ngang sốc dọc, ngay lúc đó một người phụ nữ đến tòa soạn nói mình là hiệu đính viên mới. Cô ấy xin lỗi vì đến muộn do trên đường có sự cố. Mọi người nhìn nhau một lúc, sau đó mới nhận ra Hye Jin không thuộc bộ phận này. Tuy nhiên với thành tích xuất sắc của mình, ban biên tập đã trực tiếp nhờ trưởng phòng tìm Hye Jin. Hye Jin lại tỏ ra hoang mang vô cùng tận. Khi đi làm vào ngày hôm sau, cô lại ôm chiếc hộp lại đến chỗ của ban biên tập. Mọi người đều bận rộn với việc riêng của mình. Chỉ có một anh chàng đẹp trai và tương đối thân thiện đã chỉ cho Hye Jin chỗ ngồi của cô. Vừa ngồi xuống, Hye Jin đã nhận được cuộc gọi từ Haji.
Hye Jin đang phàn nàn bất lực thì đột nhiên có một giọng nói lớn phát ra từ phía sau. Sau đó mọi người đứng dậy, hóa ra người này là tổng biên tập. Trước khi Hye Jin định thần lại thì tổng biên tập nói, hôm nay sẽ có phó tổng biên tập mới. Sau đó một anh chàng điển trai bước vào và khi nhìn thấy mặt của đối phương, Hye Jin dường như tâm trạng mất bình tĩnh hơn bao giờ hết. Không ngờ phó tổng biên tập mới chuyển từ văn phòng New York về lại là Sung Jun. Mọi người bước tới chào hỏi, chỉ có Hye Jin đang lo lắng nhảy tới nhảy lui ngoài hành lang. Cô chạy về bộ phận ban đầu để xin trưởng phòng chuyển mình về. Cố gắng nài nỉ tối mức quần trưởng phòng sắp rách luôn. Ông cũng đành miễn cưỡng nói với Hye Jin, cả công ty không có bộ phận nào có thể cạnh tranh được với ban biên tập. Hye Jin không hiểu tại sao trưởng phòng bất lực nói, vì tổng biên tập Gia là em gái của chủ tịch tập đoàn. Đắc tội với cô ta tương đương với đắc tội chủ tịch. Vì vậy nên trước khi cô ta nổi đoá thì Hye Jin phải ở lại đó. Chuyển cảnh trong lúc làm việc, Hye Jin không nhịn được mà nhìn Sung Jun. Cô vẫn chưa thể hiểu cậu bé mũm mĩm ngày bé, sao bây giờ lại trở nên điển trai là đỉnh đạt như thế này được. Lúc này trưởng ban thời trang Du Dung giao cho Hye Jin một nhiệm vụ khác. Bản kỷ niệm 20 năm sẽ sớm được phát hành, các tài liệu mà Hye Jin dịch trước đây rất tốt, nên lần này cũng là do cô đảm nhiệm. Hye Jin không muốn bắt đầu ở đây chút nào. Cô nói mình không có khả năng, nói thẳng ra thì là đồ ngốc. Nhưng Du Dung lại lấy ra một chồng tạp chí bảo Hye Jin đọc xong thì dịch lại. Hye Jin còn chưa kịp từ chối thì Sung Jun bước ra khỏi văn phòng. Hye Jin hét lên rồi lập tức chui xuống gầm bàn. Sau khi phản ứng lại, cô cảm thấy mình có hơi thái quá nên vội vã bỏ đi. Shin Hyuk nhìn Hye Jin thì nghĩ chắc chắn đầu óc cô có vấn đề. Trong nhà vệ sinh, Hye Jin gửi tin nhắn cho Haji. Haji bất đắc dĩ trả lời, mau đứng dậy đi, đừng ngồi trong toilet như một kẻ ngốc nữa. Vai trò của bản thân là giúp bạn thức tỉnh. Đúng lúc Hye Jin lấy hết can đảm và bước ra ngoài, nhưng khi cô nhìn sang bên cạnh thì Sung Jun lại ở ngay đó. Đúng là chỉ muốn kiếm cái lỗ chui xuống cửa. Thang máy đóng lại, Hye Jin muốn tàng hình ngay lập tức. Đúng lúc này thang máy đột ngột bị hỏng, Hye Jin điên cuồng nhấn nút cầu cứu, thậm chí còn gào thét như sắp đăng xuất. Sung Jun thấy cạn lời nên đi tới kéo tay cô và nói nếu muốn sống thì đừng đập cửa nữa. Sau đó Sung Jun bấm điện thoại liên lạc với nhân viên bảo vệ. Đột nhiên Hye Jin trở nên khó thở, mặt đang từ đỏ chuyển sang tím lịm tìm sim. Sung Jun nhận ra cô chắc chắn mắc chứng sợ không gian kín, thấy Hye Jin ngồi xổm xuống và thở dốc. Sung Jun liền lấy tai nghe ra đeo vào tai cho cô, hy vọng âm nhạc có thể xoa dịu nỗi lo lắng của Hye Jin. Hye Jin nhìn Sung Jun với ánh mắt phức tạp. Sung Jun nói cách này là người khác dạy cho anh, nhưng anh ấy không biết người đó chính là Hye Jin trước mặt và cũng là mối tình đầu mà anh luôn thầm thương trộm nhớ. Cửa thang máy mở ra, ký ức cũng chợt dừng lại. Sung Jun tới trường quay để hướng dẫn chụp ảnh. Đột nhiên có người hô lên bảo mang nước cho người mẫu. Hye Jin không cần nghĩ lập tức chạy tới, kết quả là Sung Jun giận dữ gầm lên. Lý do là vì Hye Jin quên cởi giày nên làm sàn trắng bị bẩn. Sung Jun giận dữ kéo cô ra ngoài, thấy thẻ làm việc của Hye Jin thì anh mới nhận ra cô là người vừa nãy mắc kẹt thang máy cùng mình. Hye Jin nhanh chóng cởi giày ra, nhưng tất lại bị thủng một lỗ. Lỗ móng chân sơn màu xanh trông rất loè loẹt. Cô ước mình có thể tàng hình ngay và luôn. Du Dung đứng ra nói đỡ cho cô, nhân viên mới có thể không hiểu nội quy nên mới vậy. Sung Jun càng tức giận hơn khi nghe nói lời này, anh quát nạt cho rằng người như vậy sao có thể vào được ban biên tập, và thẳng thừng nói sau khi thực tập xong thì thu dọn đồ đạc và rời đi ngay. Hye Jin nghĩ thầm, rõ ràng trước béo xấu mà giờ đẹp trai lại thì thế này. Ra đến kiểm tra công việc, mọi người ai cũng phải cúi chào, nhưng cô lại để ý đến Hye Jin với kiểu tóc tương tự. Đây là lần đầu tiên Ra vén tóc lên, cô ta bảo Hye Jin có mái tóc trông thật lỗi thời. Hye Jin giải thích rằng cô sinh ra đã có mái tóc xoăn. Sung Jun nghe xong liếc nhìn cô, lúc này Ra lại chú ý đến áo len của Hye Jin, rồi trách cô là mặc áo lông xù đến ban biên tập làm việc. Hye Jin khốn đốn chỉnh áo lại. Ra càng suy sụp hơn, mỉa mai rằng Hye Jin là thảm họa thời trang. Du Dung lại đứng ra giải cứu Hye Jin, nhưng làn sóng chỉ trích này đã phá hỏng hết tâm trạng tốt đẹp của cô rồi. Sau khi tan làm, Hye Jin ngồi trong xe mà không nói gì, mãi mới mở miệng thì cô bảo Haji hay là đăng xuất luôn đi cho xong. Dù sao cô cũng không được người khác yêu mến. Haji tựa người vào cửa sổ và hít thở không khí trong lành. Xe của Sung Jun đậu bên cạnh nhưng không ai trong số họ nhìn thấy nhau. Tầm nhìn của hai người bị chặn bởi một chiếc xe máy. Khi về đến nhà, ngoài trời bắt đầu mưa to, Sung Jun lại nghĩ đến mối tình đầu Hye Jin khi còn nhỏ. Cứ hễ trời đổ mưa mà tóc ướt là lại thành cô nàng tóc mì tôm. Sung Jun cùng cô đi ép tóc ra, nhưng bản thân cũng bị lôi kéo làm đầu xoăn. Anh vô thức bật cười khi nghĩ tới kỷ niệm hay ho đó, mà anh không biết rằng Hye Jin đang ở phía bên kia trong đầu chỉ ngập tràn ý định nghỉ việc. Ngày hôm sau cô chuẩn bị đơn xin từ chức. Haji không muốn cô vì một người đàn ông mà từ bỏ công việc khó khăn mới kiếm được, nhưng Hye Jin lại nói cô ở trước mặt Sung Jun giống như một chiếc tất có lỗ, sẽ có cảm giác xấu hổ khi bị phát hiện bất cứ lúc nào. Đến công ty, Hye Jin đặt đơn từ chức vào chỗ của trưởng phòng, sau đó thì chán nản đi ra ngoài. Shin Hyuk tới đùa giỡn làm cô giật mình, nhưng vì đơn xin từ chức vẫn chưa được xem xét nên cô đành vào ban biên tập và tiếp tục công việc nốt ngày hôm nay. Lúc này đồng nghiệp nữ tên Hansel mặc quần áo giống cô bước tới. Hye Jin ngây thơ hỏi cô cũng mua ở chợ lớn phải không, siêu rẻ nhỉ. Hansel trợn tròn mắt khi nghe câu này, cô ta liền phản bác rằng đồ của mình là đồ hiệu. Đột nhiên Sung Jun bước vào, Hye Jin cúi đầu làm việc, nhưng Sung Jun đã thông báo cho mọi người sẽ có một cuộc họp toàn thể trong 10 phút nữa.
Trong buổi họp, Sung Jun lấy chiếc đồng hồ cát ra để mọi người phát biểu ý kiến của mình nhân dịp kỷ niệm 20 năm tuần báo. Mọi người đều nói điều na ná như nhau, rõ ràng là thách thức sự kiên nhẫn của Sung Jun. Lúc này anh nhìn Hye Jin đang ghi chép. Hye Jin vội vàng xua tay nói rằng bản thân chỉ là nhân viên tạm thời bị chuyển tới không am hiểu thời trang. Hai câu này càng khiến Sung Jun tức giận hơn. Anh tiếp tục nói, nếu đã không có ích lợi gì thì đừng lãng phí ở đây. Sau đó Sung Jun lại xé nát ý tưởng sáng tạo của mọi người rồi tức giận bỏ đi. Bên kia Gia đang gọi cho cháu trai, hóa ra cháu cô ta cũng làm ở ban biên tập. Điều đó có nghĩa là con trai chủ tịch cũng là nhân viên ở đây. Hansel nghe thấy thì như vớ được vàng, giờ thì có thể phát động một cuộc tấn công tình yêu rồi. Cùng lúc đó Hye Jin đang nhận đồ thì vô tình ngã vào vòng tay của Sung Jun. Hye Jin sượng chân nói lời cảm ơn, nhưng nào ngờ ngay sau đó Sung Jun trực tiếp buông tay, rồi buông lời cà khịa rằng không làm tốt công việc, không ngờ thị lực lại tệ đến thế. Sung Jun lom rom rời đi, còn Hye Jin ngồi dưới đất tức giận vô cùng. Cậu vốn là một tên mập thế mà giờ lại chê tôi. Hye Jin tức giận đến mức muốn đuổi kịp, thế mà Sung Jun lại va vào cửa kính. Đúng là nghiệp quật không chừa một ai. Hye Jin đuổi kịp và gọi Sung Jun dừng lại. Cô nói thẳng rằng bản thân không muốn ở lại ban biên tập, nhưng vì ở đây thiếu nhân lực nên mới phải ở lại 3 tháng. Và chuyện xảy ra ngày hôm qua mặc dù đó là lỗi của cô, nhưng Sung Jun không đủ tư cách để nói những lời xúc phạm đó. Sau đó Sung Jun hỏi Hye Jin muốn nói gì thì cô mới bừng tỉnh lại vì lúc nãy chỉ là những lời tưởng tượng của cô. Trong thang máy, Hye Jin cứ liên tục nói như máy, còn Sung Jun không thể nghe thêm được nữa. Hỏi cô có phải gặp rào cản ngôn ngữ không, hoặc có thể đầu óc không được bình thường. Hye Jin nghẹn ngào hỏi lẽ nào anh thực sự ghét tôi ư? Sung Jun không nghĩ nhiều mà cho rằng đúng như thế, năng lực nghiệp vụ thì kém, hỏi thì không biết trả lời. Hơn nữa một người ngu ngốc thế mà tên lại được đặt là Hye Jin. Cô rất đau lòng sau khi nghe xong những lời ác độc đó từ người bạn thân thời thơ ấu. Cô vào nhà vệ sinh rồi liên tục hất nước vào mặt, đã vậy thì bà đây sẽ không nghỉ việc nữa. Nhất định phải khiến tên mập nhà cậu phải hối hận về những lời ngày hôm nay. Hye Jin thầm thề trong lòng nhưng nghĩ tới việc đơn từ chức đã đặt ở phòng trưởng phòng. Và bây giờ chỉ còn 2 phút nữa là ông ta quay lại. Hye Jin chạy như bay tới đó, trưởng phòng thực sự đã cầm đơn xin nghỉ việc của cô lên. Thế là cô điên cuồng chạy tới và xé nó thành từng mảnh rồi cuối cùng rời đi trong sự xấu hổ. Trưởng phòng than thở đúng là người của ban biên tập, thật khiến làm người ta phát điên. Thực ra mọi người cũng có nỗi khổ mà không nói ra được, nghe đồng nghiệp nói về Sung Jun. Hye Jin cũng tham gia cùng, nhưng ngay khi cô đang định lên cao trào thì Sung Jun đã ở phía sau. Sau đó Sung Jun đi tiễn khách hàng, nhưng anh không biết quản lý khách sạn này là Haji. Ngay khi anh chuẩn bị lái xe đi thì nhìn thấy Haji ở gương chiếu hậu. Haji đang chuẩn bị bước vào thang máy, nhưng rồi cô cứ như vậy mà bị Sung Jun tóm được. Cả hai người nhìn nhau ngạc nhiên, may mắn thay Haji phản ứng đủ nhanh, lập tức nhào tới ôm Sung Jun. Cũng tiện thể tháo bảng tên của mình xuống, trước khi Sung Jun kịp phản ứng Haji lại kéo anh ra khỏi sảnh. Sung Jun hỏi Haji không phải cô đi du học rồi hay sao? Haji vắt óc suy nghĩ cuối cùng giải thích vốn dĩ là có đi du học, nhưng đột nhiên nhận được thông báo nhận việc tạm thời từ khách sạn này, thế là cô cứ tới đây làm thôi. Sung Jun ngơ ngác nhìn Haji, cho dù thế nào thì gặp lại lần nữa đúng là tốt thật. Sau đó anh nói với Haji rằng công ty mình rất gần đây, xem ra họ có thể gặp nhau mỗi ngày rồi. Haji lập tức cảm thấy đồ uống trong miệng không còn ngọt nữa, vốn dĩ cô muốn báo tin này cho Hye Jin, nhưng người trả lời điện thoại lại là Shin Hyuk. Bất lực Haji chỉ có thể đợi đến buổi tối về nhà. Nhưng trước khi kịp nói thì Hye Jin đã bắt đầu xả cơn tức chửi bới tên mập dở hơi và bà đây sẽ không nghỉ việc đâu. Haji vội hỏi đã có chuyện gì sao, không ngờ Haji lại mắng Sung Jun là đồ thất thường tâm thần phân liệt. Bây giờ nghĩ đến lời nói dối đi du học rồi đúng là quá tốt, nếu không thì cô thực sự sẽ xui xẻo suốt đời. Thấy vậy Haji không dám nói với Haji chuyện hôm nay bị lộ. Ngày hôm sau Sung Jun dậy sớm vận động xong thì thay quần áo đi làm. Đúng là nhìn kiểu nào cũng thấy đẹp trai, nhưng khi đến quán cà phê thì lại quá tập trung đến nỗi uống nước trong bình hoa. Nhân viên nhìn cũng hạn hán lời. Còn khi Sung Jun rời đi thì lại đụng phải cửa kính. Hansel nghe được tin đồn nên đã mua cà phê cho từng đồng nghiệp nam. Bởi vì cô vẫn chưa chắc ai là con trai chủ tịch, vậy nên chỉ đành giăng lưới toàn diện rồi tìm con cá vàng mà mình muốn. Một cuộc họp toàn thể nhân viên khác, Hye Jin thầm thề rằng hôm nay phải gây ấn tượng với Sung Jun. Nhưng khi Du Dung bảo cô bật máy chiếu thì cô không thể biết cái nào là điều khiển từ xa. Cuối cùng Hye Jin chiếu tia laser vào mặt Sung Jun, đồng nghiệp đều cảm thấy ngạt thở vì trận giông bão sắp đến. Hye Jin vội vàng thay đổi điều khiển nhưng lại thành bật đèn. Ánh đèn sáng đến mức Sung Jun thậm chí không thể mở mắt. Sung Jun bất lực đưa tay ôm trán, sau đó nói với Hye Jin đưa tất cả bản ghi các cuộc họp vào văn phòng mình. Hye Jin ngoan ngoãn vâng lời. Sau khi đọc nội dung cô biên soạn, Sung Jun thật sự không nhịn được hỏi có phải cô đi cửa sau vào công ty không. Hye Jin giải thích mình vào được công ty bằng thực lực. Sung Jun tiếp tục đặt câu hỏi trong sự khó hiểu. Vậy tại sao kỹ năng của cô lại kém đến vậy, thậm chí còn không biết các thuật ngữ chuyên môn, hay là còn có công việc khác làm 2 việc một lúc? Hye Jin nói rằng cô vừa được chuyển đến đây nên vẫn chưa quen việc. Chỉ cần có người hướng dẫn thì cô có thể bắt nhịp được. Sung Jun cho rằng đây đều là những lời bào chữa, làm ngành này đòi hỏi phải chăm chỉ thay vì chờ đợi người khác dạy cho. Sau đó Sung Jun yêu cầu Hye Jin làm lại một bản khác, nếu kết quả vẫn không đạt yêu cầu thì thu dọn đồ đạc rồi nghỉ việc. Hye Jin ấm ức nhặt đống giấy bị Sung Jun ném lên. Để đắng cay là như thế đấy, bề ngoài không quan trọng là câu để cứu chữa cho những người không đẹp mà thôi.
Nếu Sung Jun biết người trước mặt chính là mối tình đầu của mình thì không biết sẽ sốc đến mức nào cơ chứ. Sau khi quay lại, Hye Jin giúp đồng nghiệp phân loại các lọ của nhãn hàng. Hye Jin thậm chí không thể đánh vần những từ trên bằng tiếng Anh. Han Seo không nhịn được mà hỏi Hye Jin không biết gì về mỹ phẩm à. Hye Jin bảo có dùng mỹ phẩm nhưng là đồ mua trong siêu thị. Han Seo nghe xong thực sự cạn lời không thể tin được. Đây là thế kỷ 21 rồi mà có người con gái không hiểu về mỹ phẩm, không phân biệt được kem nền và kem lót trang điểm. Lúc này Du Dung bảo Hye Jin cầm cho mình chiếc áo blue đen BK đến. Hye Jin lục tung lên tìm kiếm mà vẫn không thấy. Du Dung bảo nó ở chỗ thứ ba từ phải sang, nhưng Hye Jin vẫn tiếp tục tìm kiếm ở phía bên trái. Du Dung bất lực đành tự mình qua lấy. Vẻ mặt của Sung Jun chứng kiến cảnh này đúng kiểu không nói nên lời. Hye Jin ước gì cô có thể tàng hình ngay tức khắc. Tối đó một người đàn ông đang đeo bám Haji trước cửa nhà, đột nhiên một cô bé xuất hiện từ trong góc. Còn nói mình là em gái của Haji, nếu muốn cưa được cô chị thì phải chiều cô em, đó là quy luật bất thành văn. Lúc này Hye Jin đi tới phía sau kéo tay cô bé nói với người đàn ông rằng đây là kẻ lừa đảo. Anh ta nên từ bỏ ảo tưởng về Haji càng sớm càng tốt. Hóa ra cô gái đó là em gái của Hye Jin, tên là Hye Jin nhưng công nhận là trông giống hệt Hye Jin khi còn nhỏ. Sau khi người đàn ông rời đi, Hye Jin đã giáng một đòn vào đầu em gái. Hye Jin rõ ràng là không phục cô chị xấu xí, đã vậy còn có tính khí dở hơi này. Hye Jin cũng thẳng thừng hét lên rằng sớm muộn gì Hye Jin cũng sẽ giống cô hiện tại. Sau khi trở về nhà, Hye Jin nằm gục xuống đất. Haji bị dọa một phen nhưng Hye Jin lại hỏi Haji có biết áo blue dong đen bi không. Haji nói tuần trước mình vừa mới mua một cái. Hye Jin ngay lập tức bật dậy, không phải chỉ là một chiếc áo khoác màu đen thôi sao? Hye Jin càng nghĩ càng tức giận. Cô không hiểu những người trong ngành thời trang lại đặt cho quần áo những cái tên phức tạp như vậy. Và lý do tại sao Sung Jun luôn nói cô kém cỏi. Haji nói đó thực sự là lỗi của Hye Jin, ngành nào cũng có thuật ngữ chuyên môn. Nếu không hiểu thì không thể đổ lỗi cho người khác. Và cấp trên phê bình cấp dưới không có hiểu biết cơ bản là điều hiển nhiên khi đi làm việc. Hye Jin nghe xong lời từ cô bạn thì cảm giác càng tồi tệ hơn vì không ai binh mình. Bản thân cô cũng muốn làm tốt mà, nhưng đây là lần đầu tiên tiếp xúc với ngành này nên cô biết phải làm sao. Lúc này Haji lại cà khịa tiếp, hỏi có chắc Hye Jin đã nỗ lực chưa? Từ khi vào ban biên tập, người duy nhất cô chú ý đến là Sung Jun, thậm chí còn chưa đọc tạp chí ở đó. Hye Jin bị Haji nói cho đến mức mất ngủ, cứ lăn qua lăn lại vì có lẽ những lời đó quá là đúng. Cô quyết định đọc 2 cuốn tạp chí rồi mới ngủ, vừa mở ra bên trong lại có tờ giấy nhắn của Haji. Hóa ra Haji biết cô sẽ không bao giờ bỏ cuộc nên đã giúp, còn bảo cô đánh dấu những chỗ không hiểu lại rồi sẽ giải thích cho cô. Đúng là bạn thân đáng đồng tiền bát gạo quá đi. Haji nghiên cứu suốt đêm, ngay cả khi bắt xe buýt đi làm thì trên tay cô vẫn cầm tạp chí cẩn thận nốt lại những thứ không hiểu. Thời gian rảnh rỗi Haji cũng sẽ bổ sung các loại kiến thức cho Haji. Kiểu quần áo nào phù hợp với dáng người nào, những phong cách nào đang được ưa chuộng nhất hiện nay. Ngay cả các loại sản phẩm làm đẹp nhiều nhãn mác lạ thì Hye Jin cũng dần dần hiểu được. Hôm đó Gia bảo Dung Du đưa cho mình chiếc váy có tua rùa. Hye Jin nghe thấy xong thì lập tức tìm kiếm rồi đưa sang. Gia cuối cùng cũng nhìn cô một cái khác với cô gái này. Du Dung bên cạnh cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Trong cuộc họp mọi người đều nói về phương án của mình. Những điều trước đây không hiểu giờ Hye Jin đã nghe hiểu hết và cũng có thể viết nó ra một cách nhanh chóng. Hye Jin vui vẻ reo hò nhưng quên mất đây là phòng họp. Sung Jun quay lại hỏi cô điên rồi sao? Hye Jin nhanh chóng xin lỗi. Sau khi xong việc cô đưa biên bản cuộc họp cho Sung Jun, trong lòng nghĩ giờ thì cậu không bắt bẻ được tôi nữa rồi. Quả thực Sung Jun rất hài lòng với nội dung lần này cô biên soạn. Hye Jin cũng đắc ý rời đi thì lại vô ý lại đổ cuốn tạp chí trên bàn của Sung Jun. Vừa mới vênh mặt lên được phút mốt đã thế này rồi. Tối đó Haji về nhà căn dinh thự xa hoa lộng lẫy của gia đình mình. Hôm nay là sinh nhật của bố cô. Haji vốn đang rất vui nhưng khi bố ra ngoài nghe điện thoại thì mẹ kế lại bắt đầu mỉa mai rằng cô có thói lăng nhăng giống với người mẹ đã khuất. Haji tức giận đứng dậy cãi lại, bố cô tưởng cô đang xúc phạm mẹ kế nên giơ tay tát con gái. Haji đã khóc xin lỗi rồi bỏ đi. Sau khi ra ngoài cô muốn nói chuyện với Hye Jin, nhưng Hye Jin đang bận ăn ở quán ven đường với Shin Hyuk nên không để ý tới điện thoại. Thế là Haji chán nản đi tới quán bar, đến khi Hye Jin thấy tin nhắn và gọi lại thì Haji đã say ngất đi rồi. Anh nhân viên nghe máy giúp rồi báo vị trí cho Hye Jin, nhưng trước đó anh ta cũng liên lạc với Sung Jun trong nhật ký cuộc gọi. Lúc này một gã đàn ông háo sắc nhìn chằm chằm vào Haji. Haji bị làm cho tỉnh, thấy anh ta đeo nhẫn cưới trên tay, Haji cũng chán không muốn nói tới. Nhưng khi cô đang bỏ đi thì hắn giữ tay cô lại. Sung Jun vội vàng đi tới thấy hai người đang giằng co. Anh lao tới và đứng trước mặt Haji, nào ngờ Haji cũng không phải dạng vừa. Cô cầm quả dứa lên và đập vào đầu người đàn ông tới tấp. Sau đó người đàn ông yêu cầu bồi thường. Sung Jun đã vào nhà vệ sinh lấy ra một chiếc đồng hồ cát. Tôi cho anh 3 phút đi xin lỗi cô gái kia. Người này lại cực kỳ kiêu căng còn tỏ vẻ hống hách. Thế là 3 phút trôi qua, Sung Jun Việt Nam nói là làm liền sắn tay áo lên. Khi Hye Jin tới nơi thì thấy tên đàn ông kia đã bầm dập mặt mũi. Cô hỏi anh nhân viên vừa rồi có cô gái nào say rượu không? Anh ta nói có, nhưng ban nãy có anh chàng đẹp trai đến đón cô ấy rồi. Haji tưởng Haji đã có bạn trai mới, nhưng Sung Jun lại vì thấy tay Haji bị gai dứa đâm vào nên đưa cô tới bệnh viện. Khi viết tên thì Haji cũng tự nhiên viết tên của mình vào. Sung Jun hỏi cô có còn say không mà đến tên mình còn viết sai.
Lúc này Haji mới có phản ứng, đột nhiên y tá chỉ vào trán Sung Jun hỏi vết thương đó có cần băng không. Hóa ra vừa nãy anh đã bị tên háo sắc kia uýnh một phát. Haji nhìn vết thương của anh và cảm thấy rất có lỗi, nhưng Sung Jun nắm tay cô mỉm cười nói không sao cả. Quả là nụ cười của anh ta làm nao núng lòng người. Điều khiến Haji càng tò mò hơn đó là sao Sung Jun không hỏi cô tại sao lại uống rượu. Sung Jun nói chắc chắn cô đã gặp phải điều gì đó không vui, mà đã không vui thì khỏi cần nhắc lại. Sau đó Sung Jun đưa Haji đi ăn tối. Anh nhớ lại lý do khiến mình béo khi còn nhỏ, vì đồ ăn mẹ nấu rất ngon nên không muốn lãng phí bất cứ thứ gì. Cho đến khi mẹ mất dù có ăn gì vẫn không cảm nhận được mùi vị đó. Haji cảm thấy đồng cảm với anh ta, cô thực sự không muốn tiếp tục lừa dối Sung Jun. Nhưng bây giờ không phải là thời điểm tốt để thú nhận. Haji bước về nhà với đầy tâm sự. Còn Hye Jin đợi trước cửa, điều đầu tiên nhìn thấy là miếng gạc trên tay Haji. Nhưng Haji không thể nói với bạn thân mình chuyện đã xảy ra hôm nay. Ngày hôm sau Sung Jun đến quán cà phê như thường lệ, nhân viên không dám rời đi sau khi mang cà phê ra. Quả nhiên Sung Jun lại định uống nước trong bình hoa. Khi được nhắc nhở anh bèn đổi chỗ ngồi, khi ngồi xuống thì lại ngồi vào một cuốn sách. Hye Jin chạy tới và nói đây là đồ của mình. Sung Jun hoàn toàn sốc khi nhìn thấy cô bé, hình ảnh về mối tình đầu liền tỏa ánh hào quang rực rỡ chiếu vào mắt anh. Lúc này Hye Jin cũng đã bước vào cửa, nhìn Sung Jun cười ngốc nghếch với em gái mình. Cô ngạc nhiên đến mức không dám bước tới, nhanh chóng lấy tấm bảng quảng cáo rồi trốn. Sung Jun nhắc đến Hye Jin, không ngờ Hye Jin lại nói đó là chị mình. Nếu tiếp tục nói chuyện thì sẽ bị lộ. Hye Jin lập tức gọi cho Sung Jun bảo rằng Gia đang tìm anh, mau chóng quay lại văn phòng. Sung Jun tạm biệt Hye Jin rồi rời đi. Thấy vậy Hye Jin lập tức lao tới chỗ em gái Hye Jin nói là đến gặp chị. Và cô bé cũng không nói với Sung Jun quá nhiều về Hye Jin. Suy cho cùng thì cũng không muốn thừa nhận chị gái mình giờ đã thành cô gái xấu xí. Hye Jin lấy tiền ra bảo Hye Jin học xong thì về nhà, và phía bên kia Sung Jun vừa về văn phòng thì gặp Gia đi ra. Sung Jun hỏi có phải cô ta tìm mình không, Gia bối rối bảo là không hề có chuyện đó. Mà đúng lúc này thì Hye Jin cũng từ bên ngoài trở về. Cô nhanh chóng chữa cháy bảo rằng có thể anh đã nghe nhầm. Ngay cả Gia cũng nhìn Hye Jin với vẻ chê bai, hỏi cô có thể ăn mặc sửa soạn cho ra dáng một chút được không. Điều này quá bất lợi cho diện mạo của ban biên tập. Hye Jin không để tâm đến chuyện đó. Trên đường về nhà Sung Jun bị bầu trời ngoài thu hút. Anh lấy điện thoại chụp ảnh lại cảnh đẹp, nhưng anh không biết Hye Jin đang ở hành lang cũng cùng anh ngắm nhìn bầu trời. Đúng lúc Hye Jin lấy điện thoại ra để chụp ảnh thì Shin Hyuk từ đâu lao ra, anh ta chạy tới hỏi cô chụp gì thế, chả nhẽ có Iron Man tới à. Sung Jun gửi ảnh cho Haji nhìn lên và cảm thấy tuyệt vời. Nhưng lúc này cô chưa nhận ra có vẻ như bản thân đã bắt đầu quan tâm đến Sung Jun. Tối đó Hye Jin và Haji đến công viên chơi xích đu. Hye Jin nói hôm nay Sung Jun đã gặp Hye Jin. Haji cư xử cực kỳ mất tự nhiên. May là Hye Jin tiếp tục nói rằng cô chắc chắn sẽ không thể dùng dáng vẻ hiện tại để nhận Sung Jun được. Ngày hôm sau Hye Jin đi đánh răng, rửa mặt thì mặt Gia bất ngờ xuất hiện trong gương. Còn hiện bộ mặt chán ghét nói cô có thể thay đổi kiểu tóc của mình không. Hye Jin cũng nghĩ bản thân cũng nên thay đổi, cô lấy keo tạo kiểu ra bắt đầu làm vài trò ảo thuật trước gương. Nhưng khi cô vui vẻ đi làm thì Sung Jun tưởng đâu nhìn thấy một con ma. Máy quay tập trung vào khuôn mặt của Hye Jin, đúng thật là ma chê quỷ hờn, xúc phạm làng thẩm mỹ. Hye Jin cuối cùng cũng quay lại diện mạo ban đầu. Sung Jun đột nhiên phải ra sân bay họp. Vì không ai muốn làm tài xế cho anh nên Shin Hyuk cố tình dụ Hye Jin giơ tay lên. Khi ngẩng lên nhìn thì thấy mình là người may mắn. Sung Jun đang bận đọc thông tin trên đường đi. Hye Jin vốn muốn tìm một số chủ đề để nói chuyện, nhưng Sung Jun thậm chí còn không nhấc mí mắt lên, chỉ có cô là cứ ríu rít như một kẻ ngốc. Đi được nửa đường thì Hye Jin lại hỏi một câu. Sung Jun vẫn không để ý cho đến khi anh đọc xong tài liệu trên tay thì mới quay lại. Nhìn vào biển báo lúc này mới nhận ra Hye Jin đã đi nhầm đường. Hye Jin cũng rất bất bình, ai bảo vừa rồi hỏi không nói trên đường cao tốc có quy định, một khi đã lên thì không thể quay đầu. Sung Jun nhanh chóng tìm con đường khác. Hye Jin tăng tốc và lao về phía trước. Không ngờ trước mặt lại tắc đường nghiêm trọng. Sung Jun lo lắng đến mức không nói nên lời. Lúc này Hye Jin đã nghĩ ra một cách, cô kéo Sung Jun ra khỏi xe và đưa 50 won cho anh shipper, bảo anh ta đi càng nhanh càng tốt. Sung Jun vừa lên xe máy thì đã được trải nghiệm cảm giác quan tài bay rồi. Một lúc lâu sau Hye Jin cũng vội vã đến sân bay, nghe cuộc họp diễn ra suôn sẻ cô mừng đến nỗi nhảy cẫng lên. Sung Jun không muốn nói chuyện vào lúc này, vừa mở cửa xe thì một mùi hôi bay ra. Hóa ra Hye Jin đã mua hết bánh mì từ người bán hàng, cô nói mùi này có thể khử được bằng chất làm mát. Không ngờ Sung Jun lại tức giận hỏi cô nghĩ gì trong đầu mà trên đường không hỏi câu nào. Nếu bỏ lỡ cuộc họp này thì cô có thể chịu hoàn toàn trách nhiệm về hậu quả không? Hye Jin bị tên này nói đủ lời chua chát khiến cô xị mặt xuống. Sung Jun sau đó hỏi Hye Jin có biết anh ghét người nào nhất không? Đó là kiểu người cố gắng hết sức nhưng không dùng não. Hye Jin quyết định quay về với bánh mì, nhưng càng nghĩ lại càng sôi máu. Cô lập tức quay lại chỗ Sung Jun và nói ra quan điểm của mình. Rõ ràng là tai của Sung Jun không nghe thấy cô hỏi thì dựa vào cái gì mà đối xử bất lịch sự với cô như thế. Anh cũng là người tôi ghét nhất. Sau đó Hye Jin đóng sầm cửa xe lại rồi tự mình đi về. Hôm nay thực sự rất ấm ức, nhưng may là bánh mì vẫn có thể bán được, không thì không có đủ tiền để bắt taxi về. Tối đó ngoài trời lại mưa to, Hye Jin và Sung Jun đứng ở cửa. Hye Jin lấy chiếc ô màu đỏ từ trong túi ra.
Sung Jun cảm thấy quen quen bởi vì đây là thứ anh đã tặng cho Haji. Hyejin đi được nửa đường rồi đột nhiên quay lại. Thế nhưng Sung Jun đã rời đi bởi vì so với Hyejin hiện tại thì anh tin Haji mới là mối tình đầu ngày nhỏ của mình. Sau đó Hyejin đi uống rất nhiều rượu, khi Shin Hyuk xuất hiện thì cô đã ngà ngà say. Đặc biệt là khi nói đến Sung Jun tên dở hơi đó. Cô trực tiếp gọi điện thoại và chửi Sung Jun là tên khốn thế mà không nhận ra cô. Rồi còn nói cái gì mà mối tình đầu không thể quên được. Sung Jun nghe xong lập tức dừng xe, nhưng anh còn chưa kịp hỏi tiếp thì bên kia đã cúp máy. Ngày hôm sau Hyejin đi làm với mái tóc bù xù. Sau khi nghe điện thoại từ mẹ xong, cô chợt nhìn thấy lịch sử cuộc gọi với Sung Jun. Để nhớ ra được chuyện tối qua, cô nhanh chóng ngăn cản Shin Hyuk cũng đang trên đường đi làm. Shin Hyuk đã miêu tả lại một cách không thể sống động hơn. Nhưng điều duy nhất may mắn là trước khi cúp điện thoại Shin Hyuk đã bảo Hyejin uống say. Và Sung Jun cũng không để ý khi Sung Jun đi vào Ra là người đầu tiên chạy tới chúc mừng sự thành công của buổi họp. Còn nói tối nay mọi người cùng nhau đi ăn mừng, nếu ai không đi thì cứ chuẩn bị nghỉ việc là vừa. Đặc biệt là Jun U dễ thương nhất định phải đến đúng giờ nhé. Sau khi nghe câu này, Han Seo ngay lập tức cảm thấy Jun U có thể là con trai của chủ tịch. Trong lòng cô bắt đầu vui mừng, nhưng Hyejin ở bên cạnh lại rất sầu não. Du Dung bảo cô mang tài liệu vào cho Sung Jun. Hyejin xấu hổ đến mức không biết phải xin lỗi như thế nào. Sung Jun ra hiệu cho cô đặt tài liệu xuống rồi đi ra ngoài. Cuối cùng cô cũng mở lời, nhưng Sung Jun lại nói đêm qua chỉ là say rượu lỡ miệng mà thôi, chỉ cần lần sau không tái phạm là được. Thái độ thay đổi nhanh hơn cả lật bánh tráng. Ngay khi Hyejin chuẩn bị ra ngoài thì Sung Jun gọi cô lại, nói hãy quên đi những gì đã xảy ra trong ngày hôm qua. Haji nhất thời không thể phản ứng kịp, chỉ biết ậm ừ gật đầu cho qua. Thực ra Sung Jun muốn xin lỗi cô nhưng lại ngại không dám mở lời, bởi vì ngay cả người phục vụ ở quán cà phê cũng nói Sung Jun khi quá tập trung thì sẽ không để ý những thứ xung quanh. Vậy là Sung Jun cũng hiểu ra hôm qua đi nhầm đường thì một nửa là trách nhiệm của anh. Tối đó mọi người đến dự tiệc đúng giờ. Sung Jun thực sự không thích những nơi ồn ào, nhưng Ra lại bảo nếu anh muốn về thì phải uống hết một ly. Mọi người xung quanh cũng bắt đầu la ó. Sung Jun miễn cưỡng cầm lấy ly rượu rồi uống sạch. Nhưng khi vừa ra khỏi phòng VIP thì anh đã ngã lăn quay ra đất. Cảnh này được Hyejin và Shin Hyuk nhìn thấy. Họ cùng nhau đưa Sung Jun về nhà. Shin Hyuk thực sự không nói nên lời tại sao 2 ngày qua luôn dính líu đến mấy con ma men. Vì cảm thấy chán nên anh lại muốn trêu chọc Hyejin. Hyejin không thể chịu được nên trách, nếu không tại Shin Hyuk thì hôm đó cô cũng không phải làm tài xế cho Sung Jun. Shin Hyuk giải thích rằng anh trêu chọc vậy là vì Hyejin rất giống em gái anh, và em gái anh cũng đã qua đời. Hyejin nhất thời cảm thấy khó xử. Sau đó cô nhớ ra mình đã để quên điện thoại ở nhà Sung Jun, thế là cô đành phải quay lại lấy. Sung Jun ngủ say nằm vất vưởng trên sofa. Hyejin chỉ định lấy điện thoại rồi về, nhưng bức tranh xếp hình từ thời thơ ấu đã thu hút cô. Hyejin đưa tay ra và chạm vào, giọng nói của Sung Jun đột nhiên vang lên từ phía sau. Hyejin bị giật mình nên vô tình làm đổ tủ kính đựng hình ghép. Khi cô đang hoảng sợ và suýt dẫm phải kính vỡ thì Sung Jun kéo cô vào lòng. Hai người nhìn nhau 3 giây, khi phản ứng lại thì Sung Jun hỏi Hyejin đang làm gì ở đây. Hyejin giải thích chuyện vừa xảy ra. Cô muốn thu dọn bãi chiến trường rồi mới đi, nhưng Sung Jun bảo để yên đó. Hyejin sợ hãi vội vã chạy ra khỏi cửa, nhưng khi nhìn xuống mới thấy đi nhầm giày của Sung Jun. Cô đành bất lực gõ cửa lần nữa, mà Sung Jun lại lấy gậy chọc vào giày rồi đưa ra ngoài giúp cô. Khi về đến nhà, Hyejin lôi chiếc hộp thời thơ ấu của mình ra rồi tìm thấy mảnh ghép. Cô nhớ lại khi chia tay lúc nhỏ, Sung Jun đặc biệt đưa cho cô một mảnh ghép, còn anh sẽ giữ những miếng còn lại. Nghĩ tới bức tranh ghép hình bị đổ ngày hôm nay, lòng Hyejin rối nhiều tơ vương. Cô đang định đi uống với Haji mấy ly thì Han Seo đột nhiên gọi tới. Cô ta thì đang bận làm móng tay móng chân nên bảo Hyejin tới công ty tìm tài liệu rồi gửi đi giúp mình. Hyejin không ngại ngùng vội vàng đồng ý, còn Haji không hiểu sao bạn mình lại ngốc như vậy. Lý do gì mà phải chạy việc vặt cho người khác vào lúc nửa đêm? Hyejin cho rằng không sao cả. Khi nghe thấy bài hát yêu thích khi còn nhỏ, hai cô nàng liền loại bỏ sự mệt mỏi trong ngày đêm khuya. Hyejin cuối cùng cũng hoàn thành xong mọi việc. Khi đang định rời đi thì lại thấy văn phòng của Sung Jun vẫn sáng. Cô tưởng Sung Jun quên tắt đèn nên đi vào. Cô lấy điều khiển từ xa để đóng rèm lại. Đột nhiên sự nghịch ngợm của Hyejin được khơi dậy. Sau đó cô ngồi lên ghế của Sung Jun rồi giả vờ theo dáng vẻ của anh. Tự mình độc thoại và thấy cái ghế này hàng xịn có khác ngồi đúng rất êm, có vẻ như tên nhóc này thực sự có triển vọng. Lát sau Hyejin lại quay sang chơi với ma nơ canh, đang định tay trong tay với nó cho lãng mạn, ai ngờ thành lãng xẹt. Khi cô vô tình làm gãy cánh tay của nó, đang định lắp lại thì giọng nói của Sung Jun từ bên ngoài truyền đến. Hóa ra hôm nay anh cũng tăng ca. Hyejin trốn trong tủ không dám đá động gì. Sung Jun đang gọi điện cho cấp trên nói nếu không tạo ra tác phẩm xuất sắc thì ban biên tập sẽ đóng cửa sau 3 tháng nữa. Sung Jun muốn cứu ban biên tập nên muốn âm thầm giải quyết chuyện này. Nhưng khi anh mở tủ ra thì Hyejin hét lên và ném cánh tay của ma nơ canh đi. Sung Jun hỏi cô có nghe thấy nội dung cuộc gọi không, nếu nghe thấy rồi thì phải giữ bí mật, đừng để các thành viên khác trong nhóm biết về việc sẽ giải thể. Hyejin vội vàng đồng ý, lúc này anh chỉ muốn nhanh chóng trốn thoát. Nhưng đi tới cửa thì cô cảm giác như túi của mình đang bị ai đó tóm lấy, cô bất lực nói yên tâm đi, tôi sẽ không nói với ai đâu. Khi quay đầu nhìn thì mới biết túi bị kẹt ở cửa, nhìn vẻ mặt không nói nên lời của Sung Jun. Haji cũng chỉ đành ngại ngùng mà bối rối rời đi. Mảnh ghép còn sót lại trên bức tranh kia lại vô tình bị rơi trên mặt đất.
Chuyển cảnh trong phòng tập gym, Haji đang phàn nàn về cường độ của ngày hôm nay. Đột nhiên Sung Jun đến chỗ cô, nói rằng nếu biết cô sẽ tới thì anh cũng sẽ tới sớm hơn. Haji nghe xong thì lập tức bảo mình cũng vừa đến, để có thể tập cùng Sung Jun. Thế là Haji chịu đựng cơn đau và lại bước lên máy chạy bộ. Sau khi tập xong, vì Sung Jun không lái xe nên Haji dự định đích thân đưa anh về nhà. Một sợi lông mi của Haji rơi ra, Sung Jun nhẹ nhàng lấy nó ra khỏi mặt cô. Sau đó hỏi cô có điều ước gì không, vì nếu ước một điều trước khi thổi bay lông mi thì điều ước đó sẽ thành hiện thực. Haji nghiêm túc nhìn Sung Jun, cảm xúc trong lòng dường như mạnh mẽ hơn. Trên đường đi, Sung Jun nghe được một bài hát quen thuộc, anh nói đây là bài hát mình yêu thích. Nói rồi anh cười toe toét và bắt đầu hát. Haji buồn cười không tả nổi. Khi Haji về nhà thì thấy Hyejin vẫn chưa ngủ. Hyejin nói hôm nay cô đã gặp Sung Jun khi đang tăng ca, sau đó lại hỏi Haji đi tập gì mà lâu thế. Haji không biết giải thích thế nào nên đành bảo đi tắm trước. Ngày hôm sau, Sung Jun và Hyejin đi cùng thang máy. Sung Jun nhìn Hyejin, cô cũng liếc nhìn Sung Jun. Lúc này Sung Jun mới chú ý đến chiếc băng cứu thương trên tay Hyejin. Hóa ra hôm qua cô bị kính vỡ làm chảy xước ở tay. Sung Jun đang định quan tâm hỏi han thì cửa thang máy đột nhiên mở ra. Hai người lần lượt đi đến ban biên tập. Khi Hyejin lục túi thì phát hiện ra mảnh ghép đã biến mất, thế là cô vội vàng quỳ bò để tìm xung quanh. Cuối cùng cũng tìm thấy nó ở trong góc. Hyejin lấy thước với bút để đẩy nó ra mãi mới lấy được thì lại bị đồng nghiệp đá vào văn phòng của Sung Jun. Sau đó Sung Jun lại dẫm lên nó, mảnh ghép dính vào đế giày của anh. Trái tim của Hyejin như vỡ tan. Cả buổi sáng cô chỉ nghĩ đến việc làm sao để có cớ vào trong đó. Tình cờ có người đến giao chuyển phát nhanh cho Sung Jun. Hyejin nhanh chóng giật lấy rồi chạy vào phòng. Hyejin đứng cả một lúc lâu vẫn không có ý định rời đi. Sau đó thì hỏi Sung Jun có muốn uống cà phê không. Sung Jun cầm cốc cà phê lên và ra hiệu anh đã có rồi. Trước khi đi, Hyejin cố tình làm rơi bút chì. Cô định nhân cơ hội nhặt bút để cúi xuống tìm mảnh ghép, nhưng còn chưa chạm vào được thì Sung Jun đã cúi xuống hỏi cô đang làm gì. Hyejin vội vàng cầm bút lùi ra ngoài. Buổi trưa Sung Jun bước ra khỏi văn phòng. Hyejin chú ý đến đôi giày của anh, mảnh ghép cũng đã bị rơi ra. Ngay khi Sung Jun sắp nhìn thấy thì Shin Hyuk bất ngờ lao ra ôm lấy anh. Mọi người đều bị sốc nhưng không biết rằng Shin Hyuk đang giúp Hyejin chuyển mảnh ghép vào đế giày mình. Tan làm, Shin Hyuk lấy mảnh ghép ra. Hyejin hỏi Shin Hyuk sao biết mình đang tìm thứ này. Shin Hyuk nói anh đã nghe thấy cuộc trò chuyện giữa cô và dì Lao Công, và còn nhắc đến việc Hyejin là mối tình đầu của Sung Jun. Hóa ra là đêm Hyejin say khướt, cô đã kể cho Shin Hyuk toàn bộ câu chuyện. Shin Hyuk biết lý do tại sao cô không muốn nhận Sung Jun nên mới giúp cô lấy được mảnh ghép. Hyejin cảm thấy cay mắt nên lại uống thêm mấy ly. Cảnh Hyejin đút cho Shin Hyuk ăn được Sung Jun đi ngang qua nhìn thấy, không hiểu kiểu gì mà trong lòng anh lại cảm thấy có chút gì đó rất đáng cay. Bên kia Haji lại đến phòng tập, cô có chút thất vọng vì không đợi được Sung Jun. Khi đi mua đồ uống thì vô tình gặp Shin Hyuk đang kỳ kèo với Thu Ngân. Hóa ra Shin Hyuk là khách VIP của khách sạn nên Haji cũng thanh toán giúp. Nhìn dáng vẻ ăn ngấu nghiến của anh, Haji thầm nghĩ người này không giống người giàu có chút nào. Ngày hôm sau, thiếu gia nhà giàu hẹn gặp Haji, dù ngồi trong siêu xe nhưng Haji không thấy vui chút nào. Trong khi chờ đèn giao thông, Sung Jun tình cờ đi ngang qua phía trước. Haji xuống xe và đuổi theo mà không cần suy nghĩ, nhưng khoảng cách quá xa nên Sung Jun không nghe thấy tiếng gọi của cô. Haji nhìn xuống chân cô đã sưng tấy lên vì đôi giày chật. Đúng là đôi giày dù có thích đến đâu thì nếu không vừa với chân cũng sẽ mang đến đau đớn. Haji chợt hiểu ra ranh giới với Sung Jun. Ngày hôm sau cô vứt đôi giày đó đi rồi đi tìm Shin Hyuk, muốn nhờ anh giúp mình một chuyện. Bên chỗ ban biên tập mọi người đang chuẩn bị đi ăn, Hyejin vô thức hỏi phó tổng biên tập đâu. Không ngờ mọi người đều nói không cần quan tâm anh ta, anh không đi cùng thì mọi người càng thoải mái. Hyejin miệng thì không nói gì nhưng lại âm thầm nghĩ cho Sung Jun. Thế là khi cô đi ăn thì cũng mua sandwich mang về, cũng đặc biệt mua cho anh một phần. Hansel đang trả lời điện thoại ở hành lang, hôm nay cô phải tham gia một bữa tiệc. Người bạn hỏi cô công việc thì tính thế nào, Hansel bảo trong nhóm đã có người chuyên chạy vật, có gì cứ giao cho Hyejin là được. Sung Jun tình cờ nghe thấy hết, nhìn Hyejin đi ra khỏi văn phòng của mình. Anh lại nghĩ chắc định kiếm chuyện nhưng khi anh bước vào thì thấy trên bàn có bánh sandwich. Trước khi tan làm, Hansel lại sắp xếp rất nhiều công việc cho Hyejin. Hyejin không từ chối được nên đành tăng ca đến đêm. Trước khi về, Du Dung làm đổ cà phê ra sàn, Hyejin bảo Du Dung cứ đi trước việc lau dọn cứ để đó cô làm. Sau khi Sung Jun nhìn thấy thì cảm thấy rất khó chịu. Anh thấy miếng băng cứu thương trên tay Hyejin đã bị bung ra thì không nhịn được mà nói cô là tạp vụ à? Sao cứ phải giải quyết hậu quả của người khác? Hyejin ngại ngùng đến mức không biết phải nói gì. Sung Jun không nhiều lời, thẳng thừng kéo Hyejin đến phòng trà tìm hộp y tế rồi bằng vết thương cho cô. Chăm sóc bản thân mình trước rồi hẵng giải quyết hậu quả cho người khác. Nghe giọng điệu có chút quan tâm của Sung Jun, tâm trạng của Hyejin ngay lập tức được cải thiện. Đúng lúc đó ngoài trời lại đang mưa, Hyejin không mang theo ô nên chỉ có thể trùm áo lao đi. Bên kia Sung Jun vừa mới lên xe thì nhìn thấy một vụ va chạm xe trên đường và mẹ anh cũng từng bị như vậy mới qua đời. Lúc đó anh cũng chỉ biết ngồi đó khóc, nhớ tới đây Sung Jun trở nên khó thở. Xe phía sau bấm còi liên tục nhưng Sung Jun hoàn toàn không khởi động được xe. Anh nhanh chóng tháo dây an toàn rồi chạy ra đường và thở hổn hển. Lúc này Hyejin đang trên xe buýt đi ngang qua, nhìn thấy Sung Jun ngã xuống đất và không thể đứng dậy. Cô lập tức xuống xe chạy tới chỗ anh giống như lúc còn nhỏ.
Hye Jin dùng áo để che mưa cho Sung Jun. Sung Jun ngơ ngác nhìn rồi vô thức đưa tay chạm lên má nàng. Bất ngờ một chiếc xe tải lao tới, Hye Jin nhanh chóng kéo Sung Jun sang một bên. Cô muốn đưa Sung Jun đến bệnh viện nhưng Sung Jun đã xin cô hãy rời đi, đừng nhìn anh trong dáng vẻ này. Hye Jin đã giúp Sung Jun gọi tài xế. Trên đường về, Haji gọi tới hôm nay cô định hẹn gặp Sung Jun, thậm chí còn nhờ cả Shin Hyuk đóng giả làm vị hôn phu của mình, muốn lần này chấm dứt quan hệ với anh hoàn toàn. Nhưng nghe lời tài xế thì Sung Jun bây giờ thậm chí không thể trả lời điện thoại. Haji vội vã đến nơi ở của Sung Jun, vừa mở cửa Sung Jun đã ngã vào vai cô. Haji quyết định ở lại nấu cho anh bát cháo, nhưng lúc này Hye Jin cũng đã liên lạc với Shin Hyuk. Cô nhờ anh mang cho Sung Jun một ít cháo và thuốc. Shin Hyuk gặp Haji ở tầng dưới. Haji nói mình đi thăm một người bạn. Shin Hyuk nói trùng hợp ghê, anh cũng đi thăm bạn. Khi vào nhà anh nhìn thấy cháo trên bàn, khi cho lên mũi ngửi thì ôi mẹ ơi, thứ này nấu cho người ăn sao? Anh vội vàng lấy cháo do Hye Jin nấu ra, vốn là định đánh thức Sung Jun rồi rời đi. Nhưng khi đưa tay sờ trán Sung Jun thì thấy anh bị sốt cao. Shin Hyuk hóa thân thành quản gia vắt khăn đắp trán, rồi còn tự tay cho Sung Jun uống thuốc. Ngày hôm sau Sung Jun cuối cùng cũng tỉnh dậy. Quay đầu lại thì thấy Shin Hyuk đang mặc đồ ngủ của mình tự do như ruồi. Anh đoán Hye Jin đã gọi Shin Hyuk tới và Shin Hyuk cũng không khách khí đi vào bếp nấu cơm như chủ nhà. Sau đó còn muốn đi làm cùng với Sung Jun. Khi đến công ty, Sung Jun nhìn Hye Jin thì nhớ lại chuyện xảy ra tối qua. Anh cảm thấy rất giống với cảnh tượng khi còn nhỏ, nhưng lại thấy có lẽ mình đã suy nghĩ quá nhiều. Đột nhiên Hye Jin hắt hơi, có vẻ như cô cũng bị cảm lạnh. Sung Jun cảm thấy có lỗi vội chạy ra ngoài mua một gói thuốc. Đúng lúc anh muốn đưa nó cho Hye Jin thì Shin Hyuk đặt thuốc trước mặt cô, cũng cẩn thận dán miếng dán hạ sốt cho cô. Sung Jun ném thuốc vào thùng rác. Khi thấy Shin Hyuk cũng muốn đi thang máy xuống thì anh vội vã đóng cửa lại. Shin Hyuk ở bên ngoài không hiểu mình đã làm gì phật lòng ông tướng kia. Buổi trưa Haji mời Sung Jun đi ăn. Ngoài trời lại đang mưa, Haji có vẻ rất thích mưa vì mẹ cô luôn chơi cùng cô dưới mưa khi bà còn sống. Nhìn Haji duỗi tay đùa nghịch với nước, Sung Jun cảm thấy kỳ lạ. Khi ở bên cạnh cô, anh hỏi Haji không phải rất ghét những ngày mưa hay sao? Haji biện minh rằng sau khi lớn lên thì đã thay đổi rất nhiều. Khi đèn chuyển sang màu xanh, Haji lao vào làn mưa, biến thành Haji khi còn nhỏ luôn hét lớn rồi chạy đi mỗi khi thấy đèn xanh. Sung Jun càng ngày càng cảm thấy xa lạ, đặc biệt là mái tóc của Haji không hề xù lên như lúc nhỏ. Anh có một nghi vấn, người trước mặt có thực sự là mối tình đầu của mình không? Ở phía bên kia, Hye Jin nhìn thấy một củ hành tây trên bàn, đồng nghiệp cũng không biết ai đã đặt nó ở đó. Khi đi đưa tài liệu cho Sung Jun, Hye Jin vô tình chạm vào màn hình máy tính. Thì ra Sung Jun đã đặc biệt lên mạng tìm kiếm công dụng của hành tây có thể làm giảm vi trùng. Thế là cô nhận ra anh chính là người bỏ hành lên bàn mình nên mỉm cười vui vẻ. Sau đó cho hành tây vào trong cốc nước để nuôi, ngoài ra còn vẽ một mặt cười lớn trên nó. Sung Jun nhìn thấy cảnh này thì cũng rất vui, đến Ra cũng không nhịn được mà chụp ảnh lưu lại, nói rằng anh trông rất đẹp khi cười. Hình ảnh lạnh lùng bị hủy hoại bởi một củ hành, Sung Jun lúng túng chỉ vào củ hành bảo nó đừng có cười nữa. Cảnh tượng này đã được Hye Jin và Du Dung nhìn thấy. Sung Jun vội vàng thu tay lại, giả vờ như đang tập thể dục trở về dáng vẻ tổng tài vốn có của mình. Xem ra thì người đẹp trai cũng không hẳn là đầu óc bình thường. Tối đó Hye Jin lại được sắp xếp tăng ca, sau khi uống thuốc cảm xong thì cô bắt đầu thấy buồn ngủ. Nội dung cuộc họp cũng ghi lung ta lung tung, đầu cũng lắc từ trái sang phải. Sung Jun đang định tan làm thì thấy Hye Jin sắp ngã xuống nên vội đi tới giúp. Điện thoại trên bàn reo lên, anh cẩn thận từng chút một để tắt máy vì sợ Hye Jin tỉnh. Nhưng khi nhìn về phía trước thì một nữ đồng nghiệp đắp mặt nạ xuất hiện. Sung Jun tại sao vẫn chưa tan làm? Lời này khiến anh bị giật mình nên buông Hye Jin ra làm cô bị đập đầu vào bàn. Sau đó anh ngồi xuống đùi Hye Jin làm đồng nghiệp nữ không nhịn được cười. Còn Sung Jun lại xấu hổ nhanh chóng viện cớ để rời đi. Khi tan làm, khi đang chờ xe buýt, Hye Jin ngồi đó và lại bắt đầu gật gù. Sung Jun lo lắng nên cứ đi theo cô. Sau đó khi Hye Jin lên xe buýt thì lại tựa đầu vào vai người lạ. Người đàn ông quay lại nhìn thấy cô quá xấu nên hất mạnh một phát. Một lúc sau người đàn ông xuống xe, Sung Jun đến bên cạnh Hye Jin. Quả nhiên Hye Jin đã ngả đầu vào vai anh. Một lát sau thì xe buýt cũng tới trạm vì Sung Jun đã che mặt bằng tạp chí. Nên Hye Jin bước ra khỏi xe mà không nhìn rõ. Đến tối đôi bạn thân lại đến công viên trò chuyện. Hye Jin nói ban biên tập có thể bị giải thể. Haji vội vàng hỏi còn Sung Jun thì sao? Hye Jin đoán anh chắc cũng sẽ rời đi. Haji rất lo lắng nhưng không biết mình nên lấy thân phận gì để quan tâm Sung Jun. Shin Hyuk đang ăn xúc xích tại một cửa hàng tiện lợi thì Haji xuất hiện trước mặt anh. Sau vài ngụm rượu, Haji tâm sự với Shin Hyuk rằng cô đã yêu một người lẽ ra không nên yêu. Shin Hyuk nói nếu không phải tội phạm bỏ trốn hay là đàn ông đã có gia đình thì cứ dũng cảm theo đuổi tình yêu thôi. Tình yêu là một sự điên rồ hiếm hoi giữa những biến cố của cuộc đời. Haji cảm thấy như mình đã hiểu ra nên vội vàng chạy tới bãi rác để tìm lại đôi giày. Mặc dù giày hơi nhỏ nhưng cứ đeo mãi thì cũng thành vừa. Ngày hôm sau Sung Jun luôn vô thức nhìn về phía Hye Jin, Shin Hyuk chú ý tới ánh mắt của anh. Lúc này Du Dung nhắc đến chuyến công tác, ngoại trừ Sung Jun thì cần cử 2 người nữa đi cùng. Cô gái tóc ngắn nói có việc phải làm nên cử Hansel đi theo Du Dung và Sung Jun. Hansel lo lắng bị giám nắng nên trực tiếp đẩy sang cho Hye Jin. Ánh mắt Sung Jun tràn đầy mong đợi điều gì đó. Nhưng Du Dung không nghĩ cô có thể giúp được gì nhiều nên lại quay sang bảo Jun U sẽ đi cùng mình. Sung Jun sau đó liền cảm thấy thất vọng.
Và bên kia Haji bước vào phòng Hyejin thì vô tình nhìn thấy mảnh ghép trên bàn. Cô nhớ rằng Sung Jun đã kể rằng anh có đưa cho Hyejin một mảnh ghép. Haji nhặt nó lên rồi bắt đầu toan tính, đúng là tình yêu không có lỗi, lỗi ở bản thân. Tối đó Haji đã hẹn Sung Jun đi ăn, khoảnh khắc Haji lấy mảnh ghép ra, Sung Jun ngạc nhiên được vài giây thì lại cảm thấy thất vọng, bởi vì điều này chứng tỏ người trước mặt chính là mối tình đầu của anh. Haji đã vô cùng căng thẳng, cô đi vào nhà vệ sinh nhưng vô tình gặp được bà mẹ kế đáng ghét. Mẹ kế vừa nghe thấy việc trò chuyện của họ, vì vậy đã hỏi Haji là giờ chắc qua lại với đàn ông nhiều quá nên phải đổi tên hay sao. Haji mong bà ta sẽ không xía vào chuyện của mình, nhưng bà ta lại nói muốn làm quen với Sung Jun. Haji hỏi đối phương rốt cuộc muốn làm gì, nhưng bà ta lại yêu cầu Haji thấp giọng cầu xin mình. Quả nhiên sức mạnh của tình yêu thật lớn lao, nhưng ngay cả khi Haji hạ thấp mình rồi mà mẹ kế cũng không muốn dễ dàng từ bỏ. Sau khi ra ngoài, Haji muốn đưa Sung Jun đi nơi khác nhưng túi lại bị mắc vào ghế. Mẹ kế cũng từ đâu bước tới khen hai người đúng là một đôi trời sinh, hẹn về sau nếu có cơ hội thì sẽ thường xuyên gặp mặt. Sung Jun có vẻ hoang mang sau khi mẹ kế bỏ đi. Anh vội hỏi Haji người phụ nữ vừa rồi là ai. Anh liên tục gọi tên Hyejin và điều này khiến Haji rất buồn. Cô không cầm được nước mắt, Sung Jun chỉ nghĩ cô có chuyện không vui nên dịu dàng ôm cô vào lòng. Về đến nhà, Haji thấy Hyejin đã thay một chiếc chăn bông dày cho mình. Cô cảm thấy có lỗi nhưng sau khi nghĩ đi nghĩ lại thì chỉ đơn giản nói câu cảm ơn. Nửa đêm Haji ôm gối đi tới nói muốn ngủ với Hyejin. Hyejin hỏi cô có điều gì muốn nói sao. Haji nói có nhưng bây giờ không phải lúc. Hyejin không để tâm đến điều đó, nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Haji vỗ nệm bạn rồi càng thấy tội lỗi hơn. Và phía bên kia Sung Jun cũng đang cầm củ hành có mặt cười kia. Thật ra anh cũng mong người làm cùng anh mới là Hyejin, nhưng Haji đã mang tới mảnh ghép đó. Anh chỉ có thể vứt bỏ củ hành, từ bỏ ảo tưởng. Ngày hôm sau Hyejin mang tài liệu đến cho Gia ký. Gia lại cạn lời với mái tóc xoăn của cô. Cô ta tuyệt vọng nói còn phải đợi bao lâu nữa mới thấy được sự thay đổi của Hyejin. Hyejin vẫn kính cẩn xin lỗi, nhìn dáng vẻ này Gia lập tức cảm thấy buồn nôn. Hyejin xấu hổ bước ra ngoài. Du Dung đột nhiên tìm cô nói mình có việc đột xuất nên Hyejin phải đi công tác với Dung Du. Hyejin lấy lý do không mang theo hành lý để từ chối. Không ngờ Du Dung đã đưa hành lý cho cô. Thế là Hyejin đi xuống với những chiếc túi lớn nhỏ. Bởi vì Jun U cũng sẽ đi nên Hansel tưởng anh là con trai chủ tịch nên cũng đã đổi ý đi cùng. Sự im lặng dọc đường khiến cả hai rất khó xử. Hyejin kéo cửa kính ô tô xuống nói rằng thời tiết hôm nay rất đẹp. Sung Jun lại chê cô quá ồn ào. Hyejin lại bảo khi tới điểm dừng chân thì cô có thể lái thay. Sung Jun nói anh không có ý định dừng nghỉ. Hyejin ngoan ngoãn im lặng, không ngờ bụng cô lại réo. Hóa ra là vì lúc đi quá vội nên đến nỗi quên cả ăn. Sung Jun trên mặt lộ ra vẻ chán ghét nhưng anh lại lái xe đến một trang trại. Khi gọi món Sung Jun yêu cầu 2 phần thịt bò đặc biệt. Hyejin liếc nhìn thực đơn thì bảo đắt đỏ quá. Sung Jun nói cô lo gì mà lo, dù sao cũng là anh trả tiền. Bà chủ nhà nhân cơ hội giới thiệu những món ăn đặc trưng. Sung Jun không thèm nhìn giá cứ thế gọi hết. Hyejin lo lắng hỏi anh có mang đủ tiền không. Sung Jun bảo cô đừng có lo bò trắng răng. Nhưng anh không ngờ là khi đồng nghiệp mang tài liệu tới văn phòng thì thấy ví anh để quên trên bàn. Hyejin cũng không khách sáo mà ăn thật ngon, khi thanh toán thì bàn của họ hết 185.000 won. Sung Jun tỏ vẻ ngầu lòi sờ vào túi nhưng nhận ra không thấy ví đâu. Ôi mẹ ơi, thế này là thế nào? Mắt bà chủ đã để ý được chuyện chẳng lành. Sung Jun đi ra cửa tìm Hyejin đang xỉa răng. Nghĩ lại những lời ba hoa của mình ban nãy, Sung Jun chỉ muốn đào hố chôn mình oách đi cho xong chuyện. Hyejin vui vẻ nói lời cảm ơn vì anh đã đãi một bữa no nê. Sung Jun bất lực thở dài ấp úng hỏi Hyejin có mang tiền không cho anh mượn. Quát đờ hợi anh này ảnh vỡn à. Nụ cười của Hyejin vừa mới nở đã tắt nắng. Cô lấy hết thẻ ra quẹt nhưng vẫn thiếu 40.000 jack. Hyejin muốn ghi phiếu nợ nhưng bà chủ nhà kiên quyết không đồng ý. Sung Jun cởi chiếc khăn quàng Hermes của mình ra rồi ném xuống bàn. Bà chủ trợn mắt bảo tôi chả biết đồ hiệu gì hết, chẳng qua chỉ là một miếng vải ai mà chẳng có. Sung Jun nhanh chóng hỏi Hansel đang ở đâu, không ngờ hai người này lại đi nhầm đường, càng ngày càng rời xa đích đến. Hyejin gọi Haji để vay tiền nhưng gọi cả buổi cũng không gọi được. Bà chủ lấy ra con dao dài cắt thịt để hâm dọa. Hyejin sợ hãi vội gọi điện cho Shin Hiếu. Nhưng người nghe máy lại là Du Dung, cô ấy tưởng Hyejin đã bị mất điện thoại nên nghĩ bà chủ quán là đồ lừa đảo. Sau khi cúp máy cô cũng dặn các đồng nghiệp khác đừng nghe máy của Hyejin. Trên đời này không làm mà đòi có ăn thì chỉ có ăn này ăn kia như một người thầy hoa hồng đã từng nói. Bảo bà chủ ném cho họ 2 bộ quần áo và bảo đi dọn dẹp chuồng bò, mùi phân hôi thối bốc lên khiến Sung Jun ngạt thở. Thấy họ không muốn đi vào, bà chủ lấy điện thoại ra định gọi cảnh sát. Hyejin vội vàng cản lại kéo Sung Jun vào. Hyejin vừa làm việc vừa phàn nàn về Sung Jun. Họ quay lưng lại với nhau nên vô tình mông chạm mông rồi cả hai đều ngã xuống đất. Sung Jun nhìn đống phân bò trên tay thì muốn gục ngã. Anh vứt xẻng đòi đình công nhưng bà chủ vừa đi tới thì anh lại ỏng a ỏng ẹo. Hyejin cũng chăm chỉ xúc phân đến mức thẻ làm việc rơi lúc nào cũng không hay. Không biết là qua bao lâu cuối cùng hai người cũng xong việc. Trong khi nằm xuống nghỉ ngơi hai người ăn ý dùng tay chụp lại bầu trời. Bà chủ đi tới bảo họ có thể đi rồi. Hyejin đứng dậy thì phát hiện ra thẻ làm việc bị mất. Cô lo lắng nhìn quanh để tìm Sung Jun nói không còn thời gian nữa, quay về làm lại cái mới là được.
Hye Jin không chịu nói rằng thứ đó rất quan trọng với cô. Hye Jin chạy đến chuồng bò để tìm. Thấy cô như vậy, Sung Jun cũng thỏa hiệp khi rời đi. Sung Jun đưa thẻ làm việc vừa tìm được cho Hye Jin. Hye Jin hỏi anh tìm thấy ở đâu. Sung Jun nói bừa là thấy ở dưới đất. Hye Jin hôn lên chiếc thẻ như thể đó là vật báu. Sung Jun nhìn suýt thì nôn hết ra. Bà chủ lúc này cũng đi tới và nói sao Sung Jun lại bới phân lên, chẳng lẽ định tìm vàng sao? Hye Jin ngạc nhiên nhìn Sung Jun, nhưng Sung Jun vẫn khăng khăng nói tìm thấy thẻ ở dưới đất. Trên đường đi ruồi đồng cứ bay vào xe, Sung Jun đành mở cửa. Hye Jin giải thích bởi vì đây là lần đầu tiên cô có được thẻ làm việc chính thức nên mới trân quý nó đến vậy. Nhìn biểu cảm ngốc nghếch của cô, Sung Jun cũng cười theo họ dừng lại ở một bãi biển. Hye Jin trông như chưa từng nhìn thấy thế giới, Sung Jun theo thói quen không muốn để ý tới cô. Đột nhiên Haji gọi điện tới muốn hẹn Sung Jun đi ăn, nhưng Sung Jun nói ngày mai mới quay về được. Lúc này Hye Jin cũng gọi cho Haji, cô muốn vay Haji một ít tiền và ngày mai mới về được. Vì đang phải đi công tác, Haji ngập ngừng hỏi cô đi công tác cùng ai. Hye Jin nói rằng cô đi cùng Sung Jun, nghe lời này khiến sắc mặt Haji đột nhiên thay đổi. Sau vài lời nói cho có thì cô cúp máy. Ở phía bên kia Hansel và Jun-u không những đi nhầm đường, mà giữa đường Hansel còn bị đau bụng mãi mới tìm được nhà vệ sinh thì giấy cũng còn đúng một mẫu. Hansel bối rối nhờ Jun-u giúp đỡ, giờ thì hình ảnh xây dựng bao lâu cũng bị tan tành mây khói. Hansel vừa ra khỏi nhà vệ sinh thì Jun-u cũng muốn vào. Khoảnh khắc mở cửa nhà vệ sinh, Jun-u chỉ biết bớ làng nước ơi. Hansel xấu hổ đi không thèm ngoảnh lại, nhưng nay không biết đi chân nào ra khỏi cửa mà lại thêm một cú ngã nữa. Cô bị thương ở chân, Jun-u vội chạy tới kiểm tra. Anh hỏi Hansel có lái xe được không. Hansel nói không thể lái được nên Jun-u lái thay đi. Anh liền nói mình không có bằng lái xe. Cuối cùng Jun-u đành cõng Hansel trên lưng để đi tiếp. Đột nhiên Shin Hyuk gọi điện tới. Kể từ khi Hye Jin đi công tác với Sung Jun, trong lòng Shin Hyuk cảm thấy khó chịu vô bờ bến. Không liên lạc được với số điện thoại của Hye Jin nên đành hỏi Jun-u có ở cùng họ không. Cậu ta liền kể hết lại về tình hình ở đây. Tình cờ có một đôi bạn trẻ nắm tay nhau bên đường, Shin Hyuk nhìn họ rồi vô thức nghĩ tới Hye Jin và Sung Jun. Bên này Hye Jin đang chơi rất vui ở bãi biển, Sung Jun cũng nhìn cô với ánh mắt trìu mến. Đột nhiên Hye Jin quay lại, Sung Jun vội vàng cầm máy ảnh lên giả vờ chụp ảnh ở nơi khác. Hoàng hôn buông xuống, Sung Jun nói đi thôi Kim Hye Jin. Thế là Hye Jin dừng lại, hai mắt nhìn thẳng vào anh. Sung Jun hỏi cô làm sao thế, Hye Jin nói đây là lần đầu tiên Sung Jun gọi tên cô chứ không phải là hỗ trợ như mọi ngày. Sung Jun vẫn không thừa nhận, nhưng suy nghĩ kỹ lại thì thấy hình như mình làm thế thật. Sau đó Sung Jun nói vậy tôi cứ gọi cô như cũ nhé. Nghĩ đến đây Hye Jin rất xấu hổ. Cuối cùng cô vừa đi vừa cố gắng giải thích. Lúc ăn tối Sung Jun đã nhặt hết đậu Hà Lan ra. Hye Jin chợt nhớ tới Sung Jun lúc nhỏ cũng như vậy. Hye Jin cười vì không ngờ khi lớn lên Sung Jun vẫn kén ăn như vậy. Khi cô đang xếp Rubik được một mặt thì Sung Jun tỏ ra khinh bỉ. Anh ra rẻ sau đó chẳng xếp được mặt nào cả. Hye Jin nói không sao đâu, dù sao anh cũng không giống người thông minh. Sung Jun nói cô thì hiểu cái gì, đầu óc tôi cực kỳ linh hoạt đấy nhé. Lại còn có tài năng về âm nhạc và là đống con. Hye Jin cũng bắt đầu phản công kẻ 8 kg người nửa cân thịt. Lôi hết tật xấu ra chê nhau, phải hai người cứ thế tám chuyện cho tới lúc nhà hàng đóng cửa. Hye Jin do dự có nên nói cho Sung Jun biết cô là ai không, nhưng vừa mới mở miệng, Shin Hyuk đột nhiên xuất hiện phá đám. Hye Jin hỏi sao anh lại đến đây, Shin Hyuk nói muốn ăn ốc xà cừ. Với lại Jun-u và Hansel không tới được nên anh đến thay Sung Jun muốn quay về khách sạn. Shin Hyuk nói sẽ đưa Hye Jin đi uống nước. Sung Jun ngay lập tức quay lại bảo rằng mình cũng khát, nhưng uống được nửa thì Shin Hyuk trìu mến gọi Hye Jin là em gái. Sung Jun chua chát nói có vẻ như mối quan hệ của hai người rất tốt. Shin Hyuk lập tức nắm lấy tay Hye Jin và nói tất nhiên rồi. Sung Jun uống mấy ngụm rượu rồi hất mũ, Shin Hyuk nói dối là đuổi muỗi. Sau đó còn hỏi Shin Hyuk sao lại trông cong vẹo thế. Trong ánh mắt ngạc nhiên của hai người, Sung Jun trực tiếp ngồi phịch xuống ghế. Quả nhiên là lại uống nhiều rồi ngất lịm đi. Hye Jin và Shin Hyuk đưa anh trở lại khách sạn. Hye Jin bận chăm sóc Sung Jun, còn chả thèm rót cho Shin Hyuk một ly nước. Đột nhiên Shin Hyuk giữ tay cô hỏi có thấy mình cong vẹo không. Hye Jin bảo anh đừng nói nhảm nữa để cô đi rót nước. Còn Shin Hyuk đứng trước gương ngắm nghía một lúc, anh nhìn máy ảnh của Sung Jun thì thấy nó chứa đầy ảnh của Hye Jin. Thế là anh ra ngoài chạy bộ trong tâm trạng chán nản. Ngày hôm sau Hye Jin trở về nhà, Haji hỏi cô cảm thấy thế nào khi đi công tác ở bên Sung Jun, có khó xử không. Hye Jin nói không thấy gì, trước đây ở công ty thì thấy căng thẳng nhưng lần này cảm thấy thoải mái hơn. Thấy thời gian không còn nhiều, Hye Jin vội vã đi làm. Sung Jun chào mọi người trong công ty gọi Hye Jin khiến Hye Jin thể hiện sự tươi sáng của mình. Chào hỏi đồng nghiệp nồng nhiệt, vẻ mặt của Shin Hyuk tràn ngập sự không vui. Hye Jin cầm củ hành cười ngốc nghếch. Buổi tối trên bàn của Sung Jun có một phần sandwich. Anh vô thức nhìn Hye Jin, cô ấy cũng nhìn anh. Anh giơ đồ lên để tỏ ý mình sẽ ăn nó rất ngon. Hye Jin mỉm cười dịu dàng giống như một cô gái mới lớn đang yêu. Tuần báo 20 năm sắp ra mắt, mọi người đều phải tăng ca đến tận đêm khuya. Hye Jin rất có động lực khi nhìn thấy Sung Jun. Một hôm khi đưa văn kiện tới thì cô hỏi Sung Jun trước khi chụp ảnh bìa có thể dành chút thời gian đi ăn cùng cô được không? Cô có chuyện quan trọng muốn nói với anh. Sung Jun đồng ý. Shin Hyuk nhìn thấy vậy thì tâm trạng nặng nề.
Sau khi tan làm, anh cố tình hỏi Hyejin và Sung Jun vừa nói gì với nhau. Hyejin nói muốn mời Sung Jun đi ăn tối và kể cho anh mọi chuyện. Shin Hyuk ngơ ngác nhìn Hyejin, nhưng Hyejin không nhận thấy cảm xúc trong mắt anh, tưởng anh lại nhớ tới cô em gái đã mất kia. Thế là Shin Hyuk buột miệng nói chắc là vậy. Khi anh đứng lên trả tiền thì Shin Hyuk đột nhiên dừng lại, chậm rãi nói hình như tôi đã thích cô mất rồi và còn rất thích nữa. Hyejin như thể nghe thấy một câu chuyện cười, nhưng Shin Hyuk tiếp tục nói anh đã thích cô từ cái nhìn đầu tiên, nên khi thấy Hyejin ở cạnh Sung Jun thì thấy không vui. Hyejin nhảy lên hoảng loạn, đây không phải là một trò đùa thông thường. Nếu cứ tiếp tục như thế này thì họ sẽ trở nên xa cách nhau. Ở bên kia Sung Jun cũng gặp Haji, nhưng cứ nói được mấy câu thì anh lại nhắc tới Hyejin, còn nói là hai người rất giống nhau về thuở thơ ấu. Haji nghe xong thì thấy rất khó chịu, cô hỏi Sung Jun gặp mình như thế này có phải là vì quan hệ lúc nhỏ không? Sung Jun nhất thời không thể trả lời. Haji kiễng chân lên rồi hôn anh. Cảnh tượng này được Shin Hyuk nhìn thấy, cuối cùng anh đã hiểu người Haji thích cũng là Sung Jun. Ngay khi Hyejin định quay đầu lại thì Shin Hyuk ôm lấy cô. Anh không muốn Hyejin bị tổn thương, thế là vừa nói vừa cười kéo Hyejin đi. Lúc này Haji đã tỏ tình với Sung Jun, rõ ràng biết đây là mối tình đầu từ khi còn nhỏ, nhưng Sung Jun lại không thấy vui. Haji thấy anh do dự thì cũng biết được câu trả lời, nước mắt em rơi, trò chơi kết thúc. Sung Jun quyết định đưa Haji về nhà trước. Shin Hyuk cũng hỏi Hyejin về Haji. Hyejin nói họ là bạn thân từ nhỏ và cũng là người mà cô tự hào nhất. Shin Hyuk nghĩ thầm Hyejin đúng là đồ ngốc. Anh định nói sự thật với Hyejin nhưng nhìn vẻ mặt ngây thơ của cô thì anh không đành lòng. Khi Sung Jun đưa Haji về nhà thì đi ngang qua nơi từng đến khi còn nhỏ. Bức tranh anh từng khắc lên tường giờ vẫn còn nguyên vẹn, cảm giác thật kỳ diệu. Haji đứng một bên nhìn mà lòng rối bời, cô hy vọng Sung Jun sẽ ngừng nói về quá khứ và chỉ cần tập trung vào cô của hiện tại thôi. Sung Jun tưởng Haji nghĩ tới những chuyện không vui, thế là anh quay người lại lấy bút vẽ lên tường phẩy hai người tí hon đại diện cho họ của hiện tại. Haji lấy son ra vẽ hình trái tim bao quanh. Khi về đến nhà, tên thiếu gia nhà giàu kia lại tới tìm cô. Anh ta hỏi Haji gần đây bận gì mà không thấy nghe điện thoại, rồi nhắn tin cũng không rep. Haji nói cô đã có người mình thích nên muốn đối phương hãy tránh xa cuộc đời của mình. Haji đang chạy về nhà thì nhìn thấy Hyejin. Hyejin vui vẻ hỏi có thật là Haji có người yêu không? Haji rất khó xử không biết nói gì có nên thơ. Trong công viên Hyejin vẫn đang thao thao bất tuyệt, không biết anh chàng nào may mắn có được trái tim của Haji đây. Hyejin thực sự muốn Haji được hạnh phúc, nhưng mỗi lời cô nói như một con dao cứa vào tim đang lừa dối người bạn mình của Haji. Haji thầm thề trong lòng, chỉ cần 2 tháng nữa ban biên tập giải thể, Sung Jun rời đi thì cô sẽ về lại như ban đầu. Nhưng Haji nào ngờ tình yêu dối trá không được suôn sẻ như cô nghĩ. Một hôm Haji đang gọi điện cho Sung Jun thì Hyejin đột nhiên mở cửa và gọi cô đi ăn. Haji cảm thấy chột dạ nên giật mình thon thót. Haji hét vào điện thoại là chúc mừng đôi trẻ nhé, khi nào rảnh thì đi ăn cùng nhau. Bên kia đầu dây Sung Jun cảm thấy tại sao giọng nói này lại quen đến thế. Trước khi Sung Jun kịp phản ứng thì Haji chột dạ rồi vội vàng cúp điện thoại. Sau khi đi làm, Hyejin được sắp xếp đi giao hàng. Shin Hyuk muốn đi cùng nhưng khi hai người giằng co thì đế giải của Hyejin bị bung ra. Shin Hyuk cứ thế cười đã đời. Hyejin nói chỉ cần dán đế lại thì vẫn đi tốt. Shin Hyuk ngồi xuống bảo cô lên anh cõng. Nhưng nào ngờ luật nhân quả không trừ một ai, quả táo nhãn lồng đến sớm nên quần anh bị thủng một lỗ. Giờ thì Hyejin không muốn leo lên cũng khó. Trên đường đi, Shin Hyuk hỏi cô có thực sự muốn thú nhận với Sung Jun không. Hyejin nói đương nhiên rồi, đáng ra là phải nói từ lâu rồi chứ không phải đợi đến giờ. Shin Hyuk hỏi lại cô sẽ tiếp tục làm bạn với Sung Jun hay là vẫn thích anh ấy. Hyejin rơi vào trầm tư. Lúc này Sung Jun lái xe ngang qua. Bởi vì mãi cứ dõi theo Hyejin nên suýt nữa thì xe anh hôn xe phía trước. Haji vẫn đang đợi để đi xem phim cùng Sung Jun, nhưng khi anh tới thì bộ phim đã chiếu xong rồi. Phải chăng điều này cũng có nghĩa là họ sẽ không bao giờ có kết quả? Ngày hôm sau, Sung Jun ngây ngốc ngắm nhìn những bức ảnh của Hyejin. Hyejin đến đưa đồ cho anh rồi đặt bữa sáng lên bàn. Lần này anh trực tiếp từ chối. Thấy người khác bước vào, anh đã cho người đó phần ăn sáng ngay trước mặt Hyejin. Hyejin không biết mình đã làm gì sai. Còn Sung Jun xóa từng bức ảnh một nhưng vẫn không nhịn được mà lén nhìn Hyejin. Cho đến khi Hyejin quay đầu lại thì anh vội kéo rèm xuống. Sợ ánh nhìn của Hyejin có thể khiến bản thân anh dao động trong cảm xúc. Một hôm trong khi chờ đèn đỏ thì Hyejin đóng cuốn tạp chí lại rồi nói lớn đi thôi nào. Sung Jun ở bên cạnh đột nhiên ngẩng đầu, anh nhớ đến Hyejin khi còn nhỏ cũng như thế. Anh chạy tới nắm lấy cánh tay của Hyejin. Hyejin vui vẻ chào hỏi anh, nhưng anh không thể kìm nén được sự bàng hoàng trong lòng. Lúc này đèn giao thông sắp đổi màu, Hyejin nhanh chóng kéo anh chạy vội đi. Sau đó lấy tạp chí ra rồi vui vẻ nói trên đó có tên của cô. Hôm nay chụp ảnh xong thì họ có thể cùng nhau đi ăn. Sung Jun mãi vẫn không định thần lại được. Điện thoại trong túi reo lên, Hyejin vội vã đi làm. Nhìn cuộc gọi của Haji trên điện thoại, Sung Jun cảm thấy bất lực. Bản thân anh bây giờ anh không thể biết Hyejin thực sự là ai. Quay lại công ty, Sung Jun nhận được cuộc gọi từ cấp trên, chỉ còn vài ngày nữa là hết hạn 3 tháng. Nếu vẫn không đạt được doanh số đứng top 1 thì ban biên tập chỉ có thể bị giải thể. Tâm trạng của Sung Jun đang rất tồi tệ. Hyejin vô tình nhìn thấy biểu đồ hiệu suất của bộ phận. Sung Jun đi kiểm tra công tác chụp ảnh. Thấy trợ lý đeo đầy trang sức để chỉnh quần áo thì anh mất bình tĩnh bảo đối phương biến đi.
Mọi người đều nói anh quá nghiêm khắc, chỉ có Hyejin biết anh đang lo lắng cho ban biên tập. Shin Hyuk kiến nghị với Hyejin, hôm nay Sung Jun rất thất thường vậy nên đừng có thú nhận gì hết. Hyejin cho là việc đã định rồi thì cứ thế mà làm thôi. Khi đang trong lễ phục thì Hansel bất ngờ nhờ Hyejin đi rửa xe giúp. Hyejin nói mình cũng đang có việc nhưng Hansel cứ ném chìa khóa vào tay cô rồi quay lưng bỏ đi. Ở bên kia Shin Hyuk tìm gặp Haji, anh mong Haji bỏ cuộc đừng làm tổn thương Hyejin nữa và nói chỉ cần hôm nay chụp ảnh xong thì Sung Jun sẽ biết sự thật. Haji rất bối rối còn bên ngoài trời đang mưa bởi vì Hyejin vừa dắt xe trở về nên đầu tóc lại bù xù. Jun U hỏi cô tại sao lại như vậy, Hyejin nói từ nhỏ mình đã sợ mưa, vì nếu bị dính nước thì tóc sẽ trở nên như thế này. Sung Jun ngạc nhiên quay lại vào khoảnh khắc đó anh như nhìn thấy Hyejin lúc nhỏ. Nhưng anh chưa kịp định thần lại thì người mẫu vén váy lên và nói có một lỗ thủng lớn trên đó. Trùng hợp là người trông nom nó lại chính là Hyejin. Nghe người mẫu nói không chụp được nữa, Sung Jun bùng nổ hoàn toàn. Anh giận dữ hỏi ai là người trông nom chiếc váy. Hyejin chạy đến chỗ anh không ngờ lại bị anh mắng. Tại sao lại là cô nữa vậy? Tại sao lúc nào cũng mang rắc rối đến cho tôi, thu dọn đồ đạc rồi biến đi. Đừng lúc nào cũng lảng vảng trước mặt tôi nữa. Nghe xong đôi mắt của Hyejin đẫm những giọt lệ. Và sau khi cô rời đi, một trợ lý trẻ đến chỗ Sung Jun khóc lóc xin lỗi. Thì ra chiếc váy đã bị cô ta làm hỏng. Sung Jun đang có tâm trạng cực kỳ tồi tệ nên cũng không còn muốn phân sự là ai đúng ai sai. Tối đó Haji gọi điện cho Sung Jun, cô muốn thú nhận mọi chuyện trước Hyejin. Nhưng Sung Jun đang có tâm trạng rất tệ nên không muốn nghe bất cứ cuộc gọi nào. Haji gọi cho Hyejin, Hyejin đau buồn nói rằng cô đã bị sa thải. Haji lao tới bên cạnh Hyejin, cô nói rất thất vọng về Sung Jun và không muốn có cuộc hội ngộ vô nghĩa nào nữa. Haji không biết là nên vui hay là thấy tự trách bản thân cô nữa. Hôm sau Hyejin không tới công ty, mọi người đều không quen nhưng Sung Jun lại gọi họ đi họp. Muốn mọi người nghĩ xem nên sáng tạo gì về tuần báo 20 năm. Shin Hyuk đề xuất lấy chuyện cổ tích làm chủ đề, mọi người đều nghĩ cũng khá là thú vị. Sung Jun cũng nghĩ có thể thử. Sau khi nói xong, Shin Hyuk lấy một cuốn sổ đưa cho Sung Jun. Hóa ra chủ đề chuyện cổ tích là ý tưởng của Hyejin, vậy thì bây giờ họ lại gặp một vấn đề nan giải phải làm sao để mời Hyejin quay lại. Shin Hyuk hy vọng Sung Jun sẽ xin lỗi, còn anh ta lại cảm thấy không cần thiết và chỉ cần thay đổi chủ đề là được. Shin Hyuk chỉ nói một câu lẽ nào anh có tình cảm khác với cô ấy sao, vậy nên mới không dám đối mặt. Sung Jun không muốn giải thích vấn đề này, nhưng Shin Hyuk cứ muốn anh trả lời. Sung Jun đứng dậy và nói đây không phải việc của Shin Hyuk. Tại sao lúc nào anh cũng phải can thiệp vào chuyện của người phụ nữ đó? Shin Hyuk không ngần ngại nói rằng đó là vì anh thích Hyejin. Câu trả lời như vậy đã làm anh hài lòng chưa? Sung Jun đứng đó như một kẻ ngốc. Buổi tối anh mở sổ ghi chép của Hyejin ra. Quả nhiên câu chuyện do kẻ ngốc bịa ra cũng khờ y chang. Sung Jun vô thức bật cười, đột nhiên anh lại nghĩ đến những gì Shin Hyuk nói. Không biết bắt đầu từ khi nào mà anh đã thực sự yêu. Hyejin nhìn củ hành cười kìa, Sung Jun biết mình không thể trốn tránh được nữa. Bên kia trưởng phòng hẹn gặp Hyejin, ông nói bạn mình có mở một công ty. Chỉ cần Hyejin đồng ý thì có thể vào đó làm bất cứ lúc nào. Hyejin rất vui không ngờ mình cũng được ưu ái đến thế. Sau khi nói chuyện xong Hyejin chuẩn bị về nhà. Sung Jun lặng lẽ đi theo cô, đi đến nửa chừng thì Hyejin đột nhiên dừng lại. Sung Jun vội vàng trốn sang một bên nhưng Hyejin quay người lại và nói chuyện với một con chó. Ngày hôm nay của em thế nào công chúa nhỏ? Thôi muộn rồi chị phải về ngủ đây, bái bai nhó. Có vẻ như hôm nay Hyejin có tâm trạng rất tốt. Sung Jun vẫn đi theo sau cô cho đến khi đến công viên Hyejin chơi xích đu. Sung Jun suy nghĩ hồi lâu mới dám bước tới. Đột nhiên điện thoại của Hyejin reo lên, thế là Sung Jun lại phải trốn sang một bên. Giọng của trưởng phòng vang lên từ đầu bên kia điện thoại. Ông ta bảo Hyejin ngày mai là có thể đi làm được. Hyejin vui vẻ lại chơi thêm 2 vòng nữa. Ngay khi cô chuẩn bị về nhà thì Sung Jun cũng định theo ra ngoài. Anh đang trượt xuống thì cuốn sổ cũng trượt theo, thứ đập vào mắt anh là một đôi giày da cũ. Hyejin hỏi phó tổng biên tập làm gì ở đây thế. Sung Jun xấu hổ ngẩng đầu lên chữa ngượng nói chăng hôm nay tròn quá. Sau khi ngồi xuống, Sung Jun chủ động xin lỗi, nhưng lần này Hyejin lại chọn cách từ chối. Thực tế là làm việc với anh cô luôn cảm thấy khó chịu, với lại cô cũng đã tìm được một công việc khác, quyết định đổi môi trường. Sung Jun còn chưa kịp nói hết thì Hyejin đứng lên chào tạm biệt. Thôi thì tạm biệt nhé, mối tình đầu quần què đất trời gì cũng kệ đi. Coi như chưa từng gặp lại. Ngày hôm sau Hyejin thức dậy rất sớm. Cô gọi điện hỏi trưởng phòng mấy giờ thì qua đó trưởng phòng lại nói xin lỗi. Chuyện này không thành được rồi, hạnh phúc đến quá nhanh mà đi cũng quá vội. Nghĩ đến việc Sung Jun khiêm tốn xin lỗi và tối qua tâm trạng của Hyejin còn tệ hơn nữa. Không có việc gì làm cô đến xưởng in của bố. Bố không có ở đây nên cô định trốn vào góc để cho ông bất ngờ. Nhưng lúc này bố cô có khách tới, khách hàng thì gấp gáp muốn in quảng cáo. Bố Hyejin lại bảo máy in mới hỏng, mai mới in được. Khách hàng rất tức giận nói con gái ông không phải đang làm ở công ty lớn sao, bảo con bé thay cho mấy cái máy là được mà. Hyejin nghe thấy vậy thì cực kỳ hụt hẫng, nếu bố biết cô đang thất nghiệp thì chắc chắn sẽ rất buồn. Sau khi ra ngoài, Hyejin gọi điện cho bố. Mặc dù ông rất mệt nhưng vẫn nói với con gái rằng mọi thứ đều ổn. Bố hỏi Hyejin là có phải tháng sau sẽ được thấy tên cô xuất hiện trên tạp chí không. Hyejin nói với đôi mắt đỏ hoe đương nhiên là có rồi, không có con công ty không hoạt động được. Cúp máy, Hyejin đưa ra quyết định, cô do dự nhìn vào số điện thoại của Sung Jun không biết nên gọi đi không.
Ngày hôm sau bàn làm việc của Hyejin vẫn trống. Sung Jun cảm thấy rất lạc lõng. Lúc này điện thoại ở bàn làm việc vang lên, khi mọi người đều bận bịu thì một giọng nói quen thuộc vang lên. Hóa ra đó là Hyejin ở phiên bản hoàn toàn mới đã trở lại và lợi hại hơn xưa. Hyejin đã duỗi tóc trước khi đi làm lại, tất nhiên một kiểu tóc đẹp phải đi đôi với quần áo đẹp. Trong lúc đó thì thiên thời địa lợi nhân hòa, cô nhìn thấy một sự kiện trang điểm miễn phí ở trung tâm thương mại. Hyejin hăng hái lao tới để xin thử vịt con xấu xí, cuối cùng đã hóa thành thiên nga. Mọi người ở đây đều bị sốc, Shin Hyuk có chút không vui. Chờ đã, cô đã làm gì vậy? Sao những vết nám đặc trưng trên mặt cũng che đi thế? Trả cô gái mặt đầy nám với tàn nhang về cho tôi đi. Hyejin trợn mắt lên để bảo Shin Hyuk bớt cái miệng lại. Củ hành trên bàn được nuôi tốt, Hyejin vô thức nhìn Sung Jun. Tình cờ là Sung Jun cũng đang nhìn cô, thế là hai người nhìn nhau mỉm cười. Mà dường như cô đã quên đi quan tâm đến tâm trạng của Shin Hyuk ở bên cạnh. Khi đi đưa tài liệu thì Hyejin gặp Jaja đang nhảy múa. Jaja vén mái tóc dày lên, thậm chí còn không nhận ra cô là Hyejin. Sau đó còn khen Hyejin rất chi là ra gì và này nọ. Hyejin cũng thể hiện rất tốt trong buổi họp. Sung Jun lấy ra món quà đã chuẩn bị sẵn, đó là bao da bọc thẻ làm việc và Hyejin rất thích. Khi cô chuẩn bị ra ngoài thì Sung Jun nói chào mừng cô quay trở lại. Tối đó Sung Jun hẹn gặp Haji, nhìn biểu cảm của Sung Jun thì Haji biết anh muốn nói gì. Thế là cô đứng ở dưới gọi điện cho anh nói mình đột nhiên có việc gấp nên không ăn cùng anh được. Sau khi rời đi Haji đến cửa hàng tiện lợi nhưng sau đó thì lại bị ngất đi. Tình cờ là Shin Hyuk đang ăn mì gói ở bên ngoài nên đã đưa cô đến bệnh viện kịp thời. Bác sĩ bảo là do căng thẳng nên gây co thắt đường tiêu hóa. Shin Hyuk cảm thấy Haji cũng rất đáng thương. Thấy Haji tỉnh lại thì anh khuyên cô nên thú nhận càng sớm càng tốt, đừng trì hoãn thêm nữa. Làm tổn thương những người xung quanh cũng làm tổn thương chính mình. Haji rất khó xử, cô nói Sung Jun cũng là mối tình đầu của mình. Đây là lần đầu tiên cô thích một người nhiều đến thế. Shin Hyuk bất lực thở dài, đêm khuya Haji lại bị cơn đau đánh thức. Cô muốn tìm chút nước để uống nhưng lại thấy Hyejin đang bận rộn trong bếp. Hóa ra Hyejin đã nhận ra Haji không được khỏe nên đã mua nguyên liệu đặc biệt để nấu cháo cho cô. Haji nhớ lại tuổi thơ của mình, dù có đau đến mức đổ mồ hôi lạnh trên giường thì mẹ kế chỉ biết ném tiền cho cô, nhưng Hyejin thì khác. Cho dù có thế nào cũng sẽ nấu cháo cho Haji ăn, an ủi vết thương lòng của cô. Haji càng nhớ lại càng thấy khó chịu, cô đi tới ôm Hyejin từ phía sau và thầm thề trong lòng sẽ không bao giờ làm tổn thương Hyejin nữa. Ngày hôm sau Hyejin đến làm việc với bộ trang phục mới. Đồng nghiệp hỏi cô làm thế nào mà trở nên thời trang như vậy, cô giải thích là vì trước đó phải trả nợ học phí, giờ trả xong rồi thì cũng muốn tiêu cho bản thân. Shin Hyuk càng không thể chịu nổi, sao thể làm việc cũng đổi luôn rồi. Hyejin vui vẻ nói đây là món quà chào mừng từ Sung Jun. Shin Hyuk nghe xong thì tức tối bỏ đi. Tối đó khi Hyejin ngồi xe buýt về nhà thì Shin Hyuk lái mô tô đi theo. Hyejin lo lắng bước ra khỏi xe, đột nhiên Shin Hyuk lấy ra một chiếc túi bảo đây mới xứng làm quà chào mừng, không phải bé nhỏ như cái vỏ đựng thẻ kia. Hyejin từ chối và nói không nhận. Nhưng sau đó Shin Hyuk chặn một con chó lại, bảo tặng cho nó đựng thức ăn hay đựng xương cũng được. Hyejin nhanh chóng chạy tới xin lỗi chủ chó. Nhìn Hyejin đeo túi lên, Shin Hyuk cuối cùng cũng mỉm cười hài lòng. Ngày tạp chí 20 năm phát hành, Sung Jun và mọi người đến hội trường để tổ chức. Các nhân vật nổi tiếng lần lượt xuất hiện nhưng mãi Sung Jun vẫn chưa thấy đâu. Jun U bảo người dẫn chương trình trì hoãn việc khai mạc nhưng anh ta không hiểu lại giơ tay lên làm mọi người đứng dậy. Lúc này Hyejin thấy ngoài trời đang mưa, cô đang lo lắng cho Sung Jun. Thấy tất cả các vị khách đều nóng lòng chờ đợi Jaja nhanh chóng lên sân khấu để cứu vãn tình thế bằng hạt nhài. Lễ khai mạc chuyển thành một buổi live show tếu nhưng các vị khách lại cực kỳ thích thú. Cuối cùng Sung Jun cũng đến, Hyejin thở phào nhẹ nhõm. Mà những người khác lại thấy khó chịu về việc này, vào một ngày quan trọng như vậy mà Sung Jun lại đến muộn. Ngày hôm sau mọi người ngồi lại với nhau và thảo luận. Hyejin không thể nghe thêm được và muốn bảo vệ Sung Jun. Đột nhiên Sung Jun xuất hiện ở phía sau và gọi cô ra ngoài. Nói chuyện Hyejin vẫn còn tức giận, rõ ràng không phải như họ nói, tại sao không giải thích. Anh liền bật cười bảo rằng có sao đâu, tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến. Dù sao cô cũng ở phía tôi mà. Hơn nữa công ty đương nhiên là phải phân minh rồi, làm sai sẽ bị mắng thôi. Hyejin có vẻ hiểu nhưng hình như cũng không hiểu. Và phía bên kia Haji cũng quyết định buông tay. Shin Hyuk liền thả cho cô một cái like và hy vọng nên giữ bí mật về danh tính của anh với Hyejin. Hóa ra Shin Hyuk là một người giàu có, tiếc rằng Hyejin luôn chỉ để mắt tới Sung Jun và hoàn toàn coi Shin Hyuk là bạn. Đêm đến Haji viết ra những điều muốn nói, những thứ không thuộc về mình thì buông tay là điều thoải mái nhất. Sau 3 tháng ở ban biên tập thì Hyejin trở thành nhân viên bình thường. Giờ cô còn bận rộn hơn lúc trước, thậm chí còn không có thời gian đi ăn cùng Shin Hyuk. Hầu như ngày nào cũng ngủ ở công ty, uống sữa do Sung Jun chuẩn bị. Một hôm cô phải đi phỏng vấn một họa sĩ, đến bãi đậu xe thì cô tình cờ gặp Sung Jun. Sung Jun hỏi sao cô lại ở đây, Hyejin lấy chìa khóa xe ra và bảo mình đã được cho mượn xe để đi phỏng vấn. Sung Jun chúc cô may mắn rồi nhìn cô rời đi. Sau đó Haji gọi tới cô hẹn gặp Sung Jun, định sẽ đưa lá thư mình viết cho anh. Ở công ty cô đồng nghiệp này đang tìm chìa khóa xe. Cô nàng nói xe mình bị hỏng mấy ngày rồi, hôm nay phải mang nó đi bảo trì. Đột nhiên Du Dung đi tới thấy chìa khóa xe của mình vẫn còn trên bàn. Vậy chiếc xe Hyejin lái đi không phải là của đồng nghiệp nữ kia sao? Shin Hyuk lo lắng sẽ có chuyện nên gọi ngay cho Hyejin, nhưng Hyejin đang bận lái xe nên không nghe thấy. Lúc này chiếc xe đã nhả ra đầy khói.
Haji nghĩ rằng do thị lực của mình nên mới thấy mờ. Bên đây khi Sung Jun đang chờ Haji thì gọi cho Du Dung hỏi công việc. Nhưng khi anh thấy tin tức va chạm ô tô trên máy tính bảng thì nhớ đó là nơi mà Haji sẽ tới. Sung Jun vội vàng chạy ra ngoài, thậm chí còn không nghe thấy tiếng gọi của Haji. Trên đường đi Sung Jun không ngừng hết ga hết số. Ngoài trời lúc này lại bắt đầu đổ cơn mưa ngâu. Tâm trí của Sung Jun tràn ngập hình ảnh của Hye Jin. Bây giờ mưa gió bão bùng cũng thể cản bước anh. Cuối cùng anh đã đến hiện trường vụ va chạm xe. Sung Jun chặn cảnh sát hoảng hốt hỏi người trong xe bây giờ đang ở đâu. Sau đó có một giọng nói phát ra từ phía sau xe. Sung Jun quay lại và nhìn thấy Hye Jin. Anh chạy tới ôm chặt Hye Jin. Chỉ tiếc rằng Shin Hyuk tội nghiệp cũng lái xe tới trong cơn mưa nặng hạt, nhưng kẻ đến sau cái kết này thật tồi. Người ta vừa quăng cần câu mà anh lại là kẻ xui xẻo đớp được mồi. Chuyển cảnh Sung Jun đưa Hye Jin về nhà. Ngay cả khi bản thân có thể lạnh cóng thì vẫn đòi đắp chiếc chăn duy nhất cho Hye Jin. Suốt chặng đường cả hai đều khó xử. Về đến nơi Sung Jun muốn nói điều gì đó, nhưng nhìn vào đôi mắt to của Hye Jin thì anh lại chẳng nói được gì. Hye Jin vội vàng xuống xe, đi được nửa đường cô nhớ lại chuyện vừa xảy ra, rồi quyết định lấy hết can đảm để thú nhận với Sung Jun, nhưng khi quay lại thì anh đã lái xe đi mất. Hye Jin nhanh chóng bắt taxi đuổi theo, cuối cùng cũng đuổi đến nhà Sung Jun, nhưng phát hiện ra rằng Haji cũng ở đây. Nghe thấy Sung Jun gọi tên mình, nhưng đối phương lại là Haji. Lúc này Hye Jin cuối cùng đã hiểu ra mọi chuyện. Lúc này Haji đang ôm chặt bức thư, cô đang định đưa thư cho Sung Jun. Anh lại nói hôm nay mình rất mệt, để khi khác nói chuyện sau. Haji không muốn tâm trạng của anh trở nên tồi tệ hơn nên không nói gì rồi rời đi. Hye Jin một mình đi về nhà, nghĩ lại mới nhận ra Haji cũng thích Sung Jun. Hye Jin quên nhìn đèn giao thông nên không chú ý đến xe, rồi cô lên xe buýt cứ thế ngồi cho tới điểm cuối. Lúc này Shin Hyuk gọi điện tới, nghe giọng của Hye Jin rất buồn thì Shin Hyuk chạy thẳng tới chỗ cô. Dù đang ở bệnh viện chữa trị, vì lúc nãy đang trên đường đi tìm Hye Jin thì Shin Hyuk đã gặp tai nạn. Anh không hề nhắc tới chuyện này mà im lặng ngồi cạnh Hye Jin. Anh hỏi Hye Jin phải làm gì mới đúng bây giờ, cãi nhau với bạn thân một trận hay là nói sự thật với Sung Jun trước. Hye Jin nói cô không làm thế, cô vẫn muốn đợi đến khi Haji tự thú nhận. Giống như cô đã nói dối Sung Jun, Haji cũng có thể gặp khó khăn. Sau khi trở về nhà, Hye Jin giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Haji đang giúp cô khâu đế giày, nhưng thử cả nửa ngày mà vẫn không được. Thế là cô nói với Hye Jin sẽ mua một đôi mới, lần này mua nhất định phải đi đấy nhé, đừng có mà không nỡ rồi lại ném cho tớ. Hye Jin nói được rồi, tớ nhất định sẽ đợi cậu mua. Haji khen Hye Jin hôm nay ngoan ngoãn hơn. Cô không biết rằng Hye Jin đang cho cô một cơ hội để chuộc lỗi, không muốn tình bạn giữa hai người kết thúc bởi sự việc như này. Hôm sau khi đi làm, Hye Jin gặp Sung Jun trên phố. Cô nhớ tới cái ôm tối qua rồi ngượng ngùng. Sung Jun nói đi thôi, cùng nhau đi mua cà phê nào. Hye Jin vội vàng nói mình đã uống rồi, nhưng khi cô định rời đi thì Sung Jun đã tóm lấy tay cô. Hye Jin sợ anh sẽ nhắc tới chuyện tối qua. Sung Jun nói rằng đêm qua anh ngủ không ngon một nửa là do Hye Jin. Vừa mới dứt lời, Hye Jin phun cà phê trong miệng ra. Khi Shin Hyuk đi qua như thể Hye Jin đã thấy cọng rơm cứu mạng, nên cô vội vã bỏ lại Sung Jun rồi đi làm cùng Shin Hyuk. Sung Jun rất cạn lời nhìn họ đứng ngoài đường cười cười nói rất vui vẻ. Sung Jun suy nghĩ hồi lâu vẫn không hiểu được, chẳng lẽ Hye Jin thích những kẻ tâm thần à? Trong công ty Hye Jin không biết phải đối mặt với Sung Jun như thế nào, nhưng Sung Jun như kiểu cũng bị ma nhập mà bảo Hye Jin ngồi ở đây đọc tài liệu. Khi nhắc tới chuyện xảy ra tối qua thì cô vội vàng bỏ chạy, suýt nữa thì va vào kính. Buổi trưa Sung Jun gặp Hye Jin trong nhà hàng. Hye Jin muốn tự mình gọi món như một người có tiền. Sung Jun đột nhiên cười lớn, nói rằng hai chị em không chỉ giống nhau mà giọng điệu cũng y chang. Đây không phải là điều Hye Jin thích nghe. Cô bé vuốt tóc và bảo anh đang đùa à, so với Kim Hye Jin thì rõ ràng trông cô xinh hơn. Mà Sung Jun chỉ nghĩ đó là trò đùa của một đứa trẻ. Lúc này anh vẫn chưa nhận ra Hye Jin ở công ty mới là Hye Jin thật. Ở bên kia, giám đốc khách sạn tìm gặp Haji. Trước đây cô đã phục vụ một khách hàng và đối phương rất hài lòng nên đã quyết định tổ chức hội thảo tại khách sạn. Haji rất vui vẻ, nhưng cô nào biết nhờ việc đó mà thân phận của cô bị bại lộ. Sung Jun cũng sẽ tham dự hội thảo này, nhưng vest lại bị bỏ quên ở công ty nên Ra nhờ Hye Jin đưa tới đó. Dù Hye Jin có viện hàng trăm cớ thì vẫn phải đi, nhưng cô chỉ biết gửi lại ở sảnh dưới nhà Sung Jun. Cô muốn nhờ nhân viên bảo vệ gửi quần áo lên, nào ngờ Sung Jun đột nhiên đi xuống. Hye Jin nhanh chóng bàn giao bộ vest. Sung Jun hỏi cô thấy ma à, sao mà run thế? Đương nhiên không phải rồi, làm gì có chuyện đó. Vậy thì lên nhà uống chén trà, ăn miếng bánh rồi hẵng đi. Trái tim của Hye Jin sắp nhảy ra khỏi lồng ngực. Cô mặc kệ trà có nóng hay không, cứ thế cho lên miệng uống sạch. Sung Jun cũng khá bất lực, thấy Hye Jin rời đi anh vội vàng nói có chuyện muốn nói. Hôm qua tôi vì cô nên mới tới đó, lúc đầu thì thấy cô rất chướng mắt, nhưng sau này không biết bị trúng gió gì mà càng ngày càng muốn ở bên cô. Hye Jin rót cho mình một tách trà nữa. Sung Jun sợ hãi đến mức không nói được gì. Thấy người Hye Jin bị đổ trà lên, Sung Jun đành lấy cho cô một chiếc áo để thay. Hye Jin ngoan ngoãn vâng lời. Nhưng khoảnh khắc cô bước ra ngoài thì Sung Jun ngơ ngác tại chỗ, rồi anh nắm lấy tay Hye Jin, vừa cẩn thận giúp cô sắn tay áo, vừa nói rất xin lỗi vì đã làm cô cảm thấy khó chịu. Nhưng tôi không muốn làm gì khác với cô, chỉ muốn nói ra suy nghĩ trong lòng. Lúc đầu thì thấy cô rất giống một người nên vô tình bị thu hút. Mặc dù không thể, nhưng anh luôn có cảm giác hai người đã quen từ lâu. Nghe xong lời này, mắt Hye Jin đỏ hoe.
Trước khi Haji thú nhận thì cô không thể nói sự thật với Sung Jun. Ban đầu đồng ý để Sung Jun đưa về nhà, nhưng vì sợ sẽ bị lộ nên cô đành một mình đi về. Sau đó Shin Hyuk lại đến gặp Sung Jun. Vốn dĩ anh muốn thay Hye Jin giải thích mọi chuyện rõ ràng, nhưng nhìn vào ánh mắt không vui của Sung Jun thì lại đành đi uống một mình. Sau khi thấy Shin Hyuk thì Haji cũng ngồi xuống. Shin Hyuk nói Hye Jin đã biết hết mọi chuyện. Haji lập tức ngơ ngác nghĩ lại những gì Hye Jin đã nói ngày hôm đó. Haji thậm chí không có dũng khí mở cửa đi vào nhà. Trong phòng Hye Jin cũng đang ngây ra, nhìn đôi giày da Haji từ từ bước vào. Cô khóc và nói chỉ cần qua ngày mai thì mọi chuyện sẽ về điểm xuất phát. Hye Jin vẫn không hỏi thêm câu nào. Ngày hôm sau cô đi xem triển lãm nghệ thuật. Không ngờ Sung Jun cũng ở đó, phải hai người ở cùng với nhau thoải mái hơn nhiều. Đúng lúc này bọn trẻ đột nhiên chỉ vào chiếc khăn quàng cổ của Sung Jun, hỏi là sao chú cũng đeo khăn chấm nước dãi, lẽ nào chú cũng giống bọn cháu sao? Sung Jun lúng túng kéo nó ra. Hye Jin nghĩ giải thích rằng đây được gọi là thời trang, đám nhóc các cháu thì hiểu gì chứ hả. Cuối cùng họ cũng chụp ảnh cùng nhau. Sau khi ra ngoài Sung Jun phải đi họp. Haji nói hẹn gặp anh vào ngày mai vì hôm nay anh sẽ biết mọi chuyện. Ngày mai sẽ là cuộc trùng phùng họ đợi từ lâu. Ngay sau đó Sung Jun nhận được cuộc gọi hẹn gặp của Haji. Cô nói hôm nay nhất định phải nói rõ ràng. Sung Jun nói để tối đi, vì giờ anh phải đi gặp khách hàng với Gia. Nhưng cuối cùng khi thấy thông tin giới thiệu nhân viên khách sạn, lúc này Sung Jun mới biết mình đã bị lừa. Anh đi theo và gọi tên Min Haji. Haji quay lại và hoàn toàn chớt lặng. Cô nói mình là bạn của Hye Jin. Ban đầu là để giúp Hye Jin nên mới đóng giả làm cô ấy. Không ngờ rằng sự phát triển của mối quan hệ này ngày càng trở nên mất kiểm soát. Sung Jun không thể nghe được nữa, anh run rẩy hỏi Haji, người bên cạnh anh ở công ty có phải là Hye Jin không? Haji cúi đầu thừa nhận. Cô còn chưa kịp nói hết những lời còn lại thì Sung Jun giận dữ bỏ đi. Sung Jun đã nghĩ về nhiều điều trên đường đi, rõ ràng là có rất nhiều điểm chung. Tóc xoăn tự nhiên, quen với việc la hét khi băng qua đường. Đã vậy còn dùng cách lúc trước để bảo vệ anh khi trời mưa, nhưng tại sao lại không nhận ra được cô ấy? Nghĩ đến đây Sung Jun bấm gọi cho Hye Jin. Lâu rồi không gặp Kim Hye Jin. Hye Jin nghe xong thì ngây ra một lúc. Sau khi phản ứng lại thì cô lập tức chạy đi gặp Sung Jun. Khi Hye Jin chuẩn bị băng qua đường thì Sung Jun đã kéo cô lại. Sung Jun khóc và nói rằng cuối cùng anh đã tìm thấy em Kim Hye Jin. Hye Jin cười cười rồi cũng khóc theo. Em nhớ anh cậu bé béo. Hai người đứng đối diện như thế này giống như quay về lúc nhỏ. Sung Jun hỏi tại sao cô lại né tránh. Hye Jin nói vì cô sợ không còn xinh đẹp như lúc nhỏ nên mất can đảm. Sung Jun nói mọi chuyện đã qua hết, từ giờ trở đi hai người chỉ nhìn vào hiện tại thôi. Hye Jin đồng ý, sau đó thì hỏi về Haji khi biết Sung Jun đã vô tình phát hiện ra sự thật. Hye Jin đoán rằng Haji bây giờ chắc chắn đang cảm thấy rất khó chịu. Cô chạy vội về nhà nhưng Haji có vẻ ổn, còn hỏi sao cô quay về đáng lẽ giờ đang ở bên Sung Jun chứ. Hye Jin hỏi Haji tại sao không giải thích. Haji nói rằng chẳng phải giờ sự thật đã được vạch trần rồi sao. Sau đó thì lại kiếm cớ bảo đi hẹn hò rồi chạy mất. Haji nhanh chóng rời đi nhưng Hye Jin lại thấy lá thư bị xé trong thùng rác. Lúc này điện thoại của Haji reo lên, người đàn ông ở đầu bên kia của điện thoại chính là oppa mà Haji đã nói. Hóa ra đã lâu rồi họ không gặp nhau, Hye Jin lại càng lo lắng cho cô bạn mình hơn. Sau đó cô đã ghép lá thư đã rách lại, thì ra Haji đã muốn thú nhận với Sung Jun từ lâu. Chỉ là do mỗi lần như thế thì Sung Jun lại có việc khiến cô ấy chưa có cơ hội để nói ra hết tất cả. Hye Jin nhanh chóng đuổi theo, Hye Jin cuối cùng tìm thấy Haji trên đỉnh núi trước nhà. Haji lúc này đang khóc trong đau khổ. Mà nữ chính cũng cảm thấy rất buồn trước cảnh này bởi vì chính cô là người yêu cầu Haji đóng giả mình. Nếu không thì Haji đã không thích Sung Jun và cũng không dẫn tới tình trạng hiện tại. Sáng hôm sau Haji giả vờ như vừa từ bên ngoài về. Cô nói hôm qua bị oppa chuốc uống quá nhiều rượu nên thấy không khỏe nghỉ làm một hôm. Hye Jin cảm thấy có lỗi với Haji nhưng không biết làm cách nào để xoa dịu nỗi khó xử hiện tại. Trên đường đi làm Hye Jin gặp Sung Jun, anh vẫn rất tập trung khi xem tài liệu. Hye Jin dặn anh không được xem điện thoại khi băng qua đường. Anh lập tức cất điện thoại đi, chuẩn bị nắm lấy tay Hye Jin. Lần này Hye Jin đã khéo léo từ chối Sung Jun. Sung Jun đứng ngây ra 3 giây rồi bảo tối nay đi tới quán hay lui tới lúc nhỏ để ăn tối cùng nhau. Hye Jin nói hay là thôi đi, bây giờ gu ăn uống của cô đã thay đổi. Sung Jun chán nản bước vào thang máy, đột nhiên Hye Jin quay sang hỏi bây giờ nên gọi anh là gì? Phó tổng biên tập hay là bạn học cũ? Sắc mặt Sung Jun trở nên đen kịt. Chẳng phải người ta nói tình yêu là mãi mãi sao giờ lại chuyển sang quan hệ bạn bè thế này? Thang máy đến nơi Sung Jun nhấn thêm lần nữa, anh hỏi Hye Jin tại sao lại như vậy? Hye Jin bảo rằng vì ở công ty nên hai người nên công tư phân minh. Sung Jun rất thất vọng, anh không biết Hye Jin muốn nói là vì Haji hay không nhưng anh thấy rất buồn. Sung Jun giận dữ bỏ đi, buổi chiều Hye Jin đi giao tài liệu cho Sung Jun. Sung Jun giận dữ nói cô gửi mail cũng được, không cần đích thân mang tới. Sau đó anh lấy ra 10.000 won nói là để trả tiền đồ ăn trước đó Hye Jin mua cho. Hye Jin lúc đầu không muốn, nhưng Sung Jun nhắc lại rằng rõ ràng cô muốn công tư phân minh mà. Sao có thể để bạn học cũ ngày ngày mua đồ ăn cho mình được? Hye Jin hiểu và lấy tiền đi nhưng vừa đi tới cửa thì Sung Jun lại nói mình không thể chỉ làm bạn cũ của Hye Jin được. Và càng không thể công tư phân minh với cô. Hye Jin quay lại định nói gì đó thì Du Dung đột nhiên bước vào. Haji quay về bàn làm việc của mình nhìn củ hành đã bén rễ và nảy mầm lại.
Nhìn Sung Jun đang đau khổ, Haji chỉ có thể thở dài. Tối đó Haji được một người đàn ông lạ đưa về nhà. Hye Jin hỏi anh ta là ai, Haji liền nói J97 anh lên xe đi, tôi với bạn cần nói chuyện. J97 nghe xong thì thấy hoang mang, J97 gì chứ, tên tôi rõ ràng là Trịnh Trần Phương Tuấn. Hye Jin trực tiếp đưa Haji về nhà, cô hy vọng Haji sẽ ngừng giả vờ rõ ràng là buồn nhưng sao cứ phải cố tỏ ra là mình ổn. Sau khi nghe xong Haji không diễn nổi nữa, nước mắt Haji bắt đầu nhỏ giọt, người giả vờ không sao rõ ràng là cậu mà. Tớ đã làm chuyện tồi tệ đó với cậu, sao cậu không tức giận đã vậy vẫn quan tâm đến tâm trạng của tớ. Hye Jin giải thích rằng mình thực sự rất giận nhưng không phải vì Sung Jun mà là thái độ của Haji luôn nghĩ đến việc né tránh. Giải thích cho rõ ràng cũng không làm, đây chính là điều khiến cô khó chịu nhất. Haji cũng biết điều này là sai, nhưng ngoài cách đó ra thì còn cách khác sao? Haji nói cô sẽ rời đi thật xa. Hye Jin nghe vậy thì nói hay là để tớ chuyển đi thì hơn, dù sao nhà cũng là của cậu. Thế là cô bắt đầu thu dọn hành lý, im lặng đóng cửa lại, cuối cùng đã về nhà để qua đêm. Bố rất ngạc nhiên khi cô về một mình, mẹ cũng thấy lạ vì Haji không đi cùng cô. Hye Jin mệt mỏi bước vào phòng, không ngờ em gái cũng bắt đầu hỏi về Haji. Nghe những lời từ người nhà mình, nữ chính cảm thấy không biết ai mới là con ruột nhà này nữa. Sau khi chứng kiến tính khí hung bạo của chị, em gái nhanh chóng nhìn vào gương nói quá đáng sợ, mình không được giống vậy. Bên đây Sung Jun đang chăm chú nhìn chằm chằm vào Củ Hành. Anh không nhịn được mà gọi vào số Hye Jin, nhưng người nghe máy lại là em gái. Một lúc sau Sung Jun được mời đến nhà Hye Jin. Hye Jin vừa bước ra đã bị giật mình. Ngay khi ngồi xuống, bố bắt đầu hỏi cháu đã có bạn gái chưa. Vâng, cháu đang hẹn hò với Hye Jin. Hye Jin cảm thấy xấu hổ nhưng bố mẹ cô lại thấy rất vui, họ thậm chí còn mang rượu ngâm đu đủ tự nấu tại nhà ra mời anh. Haji nhanh chóng nói Sung Jun không biết uống rượu, nhưng anh chàng này lại chủ động muốn thử. Bố mẹ rót cho Sung Jun một ly rượu, thậm chí còn phong cho anh biệt danh mới con rể. Nghe những lời có cánh này, anh liền một hơi nốc cạn ly rượu. Một ly xuống bụng, Sung Jun khen vị đu đủ quá thơm. Hye Jin ở bên cạnh khen ngợi anh rể rõ ràng là người uống được. Nhưng vừa mới nói xong thì Sung Jun gục đầu xuống bàn. Hye Jin bất lực thở dài, say như thế này thì chắc chắn không thể về nhà được. Bố mẹ Hye Jin cứ canh ở bên Sung Jun, còn cảm thán rằng thằng béo ngày ấy giờ đẹp trai quá. Dù thế nào đi nữa họ cũng muốn con gái mình lấy anh chàng này. Hye Jin đi vào thấy vậy thì cũng hạn hán lời. Sau khi đuổi bố mẹ ra, cô ngồi cạnh Sung Jun, anh thực sự rất đẹp trai với một chút dễ thương. Ngay khi Hye Jin đang cười thì Sung Jun bỗng nhiên mở mắt. Hai người ra ngoài nói chuyện, Sung Jun hy vọng Hye Jin sẽ ngừng né tránh mình. Hye Jin nói hiện tại Haji cũng cảm thấy rất khó chịu, vì lo lắng cho tâm trạng của Haji nên cô mới không ở bên Sung Jun. Sung Jun đồng ý cho Hye Jin thời gian. Ngày hôm sau đi làm anh vẫn vui vẻ chào hỏi, lúc này một tin đồn từ văn phòng truyền đến. Shin Hyuk muốn chuyển sang công ty khác, Du Dung nghe vậy liền hoang mang. Vì trước đây không phải anh ta luôn từ chối sao, tại sao đột nhiên lại đồng ý? Lúc này Shin Hyuk bước vào, mọi người vây quanh hỏi anh có thực sự muốn đổi việc không? Shin Hyuk nói đúng vậy, con người luôn phải đi tới những nơi cao hơn. Sau đó Shin Hyuk lại rời đi, còn Hye Jin vội đuổi theo anh ra ngoài. Shin Hyuk nói đó chỉ là một trò đùa, nhưng anh thực sự đã sẵn sàng để rời đi. Cô cảm thấy rất đau lòng, may là Du Dung đã mang đến tin vui, đó là doanh số bán tạp chí hàng tuần của họ tăng đột biến. Ai cũng nhảy lên vui mừng, Gia Gia đang đứng trên lầu lấy thẻ của mình ra bảo họ tối nay cứ ăn chơi nhảy múa đi. Cùng lúc đó Haji đã gặp mẹ ruột của mình, hóa ra năm đó bà ta ra nước ngoài chứ không phải đã mất. Lần này quay lại chỉ để đưa Haji đi. Haji do dự một lúc lâu cuối cùng quyết định rời đi. Còn Hye Jin lúc này vẫn chưa biết gì, bởi vì doanh số đứng thứ hai nên cô khuyên Sung Jun đừng chịu áp lực một mình. Sao cậu không nói cho mọi người biết chuyện gì đã xảy ra? Sung Jun lo lắng rằng mọi người sẽ bị lung lay nếu anh nói ra. Chuyển cảnh, Sung Jun đã xem qua thông tin của Shin Hyuk và dựa thêm địa chỉ ghi trên đó để đi tìm anh. Shin Hyuk không nói rõ bản thân có muốn nhảy việc hay không, chỉ nói là gần đây cảm thấy rất chán nên lười đến công ty. Sung Jun đã giữ anh lại và nói ban biên tập sẽ không bị giải thể, vì vậy rất cần một người có khả năng như Shin Hyuk ở lại. Shin Hyuk nói sẽ cân nhắc, nhưng ngày hôm sau anh không đến công ty. Hye Jin đã liên hệ với khách sạn, nhân viên khách sạn nói Shin Hyuk không có ở đó và Haji đã mấy ngày không đến làm việc. Hye Jin chạy về nhà thấy mọi thứ đã được dọn dẹp sạch sẽ. Có một tờ giấy nhỏ để lại trên giường. Hye Jin vội vã đến sân bay tìm rất lâu nhưng không thấy Haji. Sau đó lại nhớ tới hồi còn nhỏ hai người rất thân thiết. Haji buồn bã khóc như mưa. Lúc này Haji đi ngang qua thì ra cô đã hối hận nên đến sân bay chỉ để chào tạm biệt mẹ. Haji phấn khởi chạy đến ôm lấy Haji. Thấy Hye Jin buồn như vậy, Haji cũng cảm thấy rất khó chịu. Buổi tối họ ngồi lại với nhau và nói chuyện. Haji nói cô muốn bắt đầu lại. Có lẽ đã từng quá tham lam nên đã làm tổn thương chính mình và những người xung quanh. Bây giờ cô chỉ muốn dũng cảm đối mặt. Đầu tiên là từ bỏ công việc mà bố giới thiệu, sau đó xóa các liên hệ không liên quan tới cuộc sống, bắt đầu một cuộc sống mới. Mặc dù Hye Jin cảm thấy đau lòng, nhưng cô cũng hiểu cho bạn. Đột nhiên Sung Jun gửi tin nhắn tới. Vì lo cho ban biên tập không giải thể nên anh căng thẳng quá độ. Sung Jun bây giờ chỉ muốn gặp Hye Jin. Hye Jin nói dối mình cần đi tới cửa hàng tiện lợi vì sợ Haji sẽ buồn. Sau khi gặp nhau, Sung Jun bảo Hye Jin đợi 10 giây. Anh chỉ lặng lẽ nhìn Hye Jin, như thể chỉ bằng cách này anh mới có thể tràn đầy động lực. 10 giây trôi qua xong thì Sung Jun về nhà, vừa về tới nơi thì đã thấy Shin Hyuk mới tắm xong.
Sung Jun sợ đến mức ngã ra đất. Shin Hyuk nói vòi nước nhà anh chảy mạnh nên mới tới ở nhờ. Sau đó shipper giao pizza tới, Shin Hyuk hưởng thụ đến mức mút cả ngón tay. Sung Jun tỏ vẻ bất lực ăn uống no nê xong xuôi. Shin Hyuk lấy ra một bản ý tưởng, hóa ra là anh đã nghĩ ra kế hoạch bán hàng mới trong 2 ngày qua. Sung Jun cuối cùng cũng cảm thấy thoải mái hơn một chút. Và Hye Jin ở phía bên kia cũng lại quay về sống với Haji. Hôm nay đi làm Hye Jin bận ngủ nên không thấy Shin Hyuk chạy theo xe. Trong khi chờ đèn giao thông cô bận nghe nhạc nên cũng không để ý bên cạnh là Shin Hyuk. Shin Hyuk đá chân Hye Jin thì cô mới giật mình. Thấy anh quay lại làm việc, Hye Jin vui vẻ nhảy lên, cô hỏi Shin Hyuk sao mấy hôm vừa rồi không đi làm. Shin Hyuk bảo Hye Jin đoán xem, Hye Jin nghĩ một lúc thì lại bảo xin lỗi. Shin Hyuk nghe xong thì phá lên cười, anh không mong Hye Jin sẽ cảm thấy gánh nặng nên cố thoải mái cười. Mọi người cũng rất vui vì Shin Hyuk đã quay về, nhưng chẳng bao lâu vấn đề đã xuất hiện. Nhà thiết kế thời trang cần phỏng vấn tiếp theo nổi tiếng, vì thế không nhận bất kỳ cuộc phỏng vấn nào. Sung Jun vẫn quyết định thử một lần, Shin Hyuk cũng nói như vậy khiến mọi người đều bị sốc. Từ khi nào mà hai người trở nên hòa hợp như vậy? Đột nhiên Sung Jun bị chảy huyết tương, Hye Jin chỉ muốn lao tới giúp, nhưng hai đồng nghiệp nam lại xung phong, kẻ thì bảo anh ngửa đầu, người lại nói cúi xuống. Sung Jun cứ thế gật gù, thế là anh bất lực ôm mũi đi vào phòng. Cả buổi sáng Hye Jin cứ như người trên mây, ngay cả tập tài liệu dịch cũng trở thành một đống tử vô nghĩa. Nhân lúc đưa tài liệu cho Sung Jun, Hye Jin hỏi anh có sao không. Sung Jun nói anh vẫn ổn, nếu em không tin anh nhấc ghế lên cho em xem. Hye Jin vội vàng bảo anh dừng lại. Buổi trưa Sung Jun ngủ gục trên bàn làm việc, Hye Jin chu đáo mang chăn cho anh. Mà cảnh tượng này tình cờ được Shin Hyuk nhìn thấy, bởi trong một cuộc tình người yêu đơn phương luôn là người đau khổ nhất. Shin Hyuk buồn đến mức suýt khóc, thấy Hye Jin đi ra anh nhanh chóng nói sẽ đưa cô đến một nơi. Sau đó cả hai đến quán cà phê, Hye Jin là mở miệng trước cô nói Shin Hyuk là người rất tốt và cô cũng không biết phải mở lời với anh thế nào. Lúc này Shin Hyuk lại bắt đầu làm trò con bò nhìn anh, cố tỏ ra kẻ ngốc nô lệ tiếng cười. Hye Jin tự nhủ chắc mình ố dề thinh kinh, chứ thực ra anh ấy không thực sự thích mình. Tối đó Hye Jin đi làm về thì thấy Hye Jin đã ở đây. Cô bé nói với Haji là trên đời này lại có người thích chị gái như hổ cái của cô, thậm chí còn tới nhà ra mắt nữa. Haji nhanh chóng nhét pizza vào miệng Hye Jin, nhưng Haji biết rất rõ người mà Hye Jin đang nói tới chính là Sung Jun. Một lúc sau Haji lấy ra một món quà, cô mua cho Haji một đôi giày cao gót. Haji thấy nó quá đẹp không hợp với cô, Haji lại bảo những đôi giày đẹp sẽ đưa ta tới những nơi tuyệt vời. Không cần nghĩ tới điều gì cả, mang giày lên rồi đến nơi mà mình muốn. Có lẽ đây là tình bạn cổ tích, cả hai đều nghĩ cho nhau, hy vọng người kia có thể sống một cuộc sống hạnh phúc và thoải mái. Tối đó Sung Jun tới dưới nhà của Hye Jin. Anh thực sự muốn gặp cô, nhưng sợ làm phiền nên đi lại mấy vòng rồi về nhà. Khi tới nhà anh muốn tìm đồ để ăn thì thấy trong tủ lạnh còn chẳng có nổi một chai nước. Ngày hôm sau Hye Jin mang giày mới đi làm. Chú chó con bên đường chào đón cô một cách nồng nhiệt. Cô quay lại thì thấy chiếc khăn quàng cổ của Sung Jun đang ở trên người chú chó. Hóa ra hôm qua anh đã ngồi đây rất lâu. Hye Jin cảm thấy hơi đau lòng. Cô lấy đi chiếc khăn quàng cổ chuẩn bị dũng cảm chấp nhận tình cảm của Sung Jun. Nhưng khi cô vui vẻ tới công ty thì mọi người báo tin Sung Jun hôm nay không đi làm. Du Dung nói hôm nay anh đi họp. Hye Jin nhìn chiếc khăn rồi ngay lập tức đứng dậy chạy ra ngoài. Nhưng cửa thang máy vẫn bị đóng lại một lúc sau. Dung U mang cà phê đến, anh nói địa điểm họp của Sung Jun là ở quán cà phê ở tầng dưới. Hye Jin nghe thấy lại chạy ra ngoài nhưng vẫn còn muộn một bước. Sung Jun đã họp xong và rời đi. Hye Jin chán nản trở lại văn phòng, tình cờ là Du Dung đang nói chuyện điện thoại với Sung Jun. Hóa ra Sung Jun đến sân bay để tiễn ai đó, sẽ không quay lại cho đến khoảng 6 giờ. Hye Jin quyết định đợi thêm một lúc nữa. Cô đến văn phòng của Sung Jun để lấy đồ thì vô tình nhìn thấy một cuốn album ảnh trên bàn. Và người trong tranh đều là cô, điều này khiến Hye Jin cảm động rơi nước mắt. Cô thực sự muốn gặp Sung Jun, thế là bỏ việc và đi thẳng ra sân bay. Cô quàng chiếc khăn đó rồi nghĩ cách chào anh cho thật là oách xà lách. Nhưng Sung Jun đã ngất đi sau khi bước ra ngoài cửa. Mãi khi trời tối thì Hye Jin vẫn không thấy Sung Jun đâu. Thế là cô lại thất vọng quay về. Lúc này Du Dung lại đang nghe điện thoại. Cô nói người bán mạng làm việc như thế không ngất mới lạ. Hye Jin tò mò hỏi đó là ai. Khi biết người đó là Sung Jun, cô lại vội chạy ra ngoài. Thậm chí còn không nghe thấy Shin Hyuk gọi mình. Bởi vì mãi không thể bắt được taxi, Hye Jin lo lắng đứng bên đường. Bất ngờ Shin Hyuk xuất hiện với một chiếc siêu xe. Sau khi đến bệnh viện, Hye Jin không biết nên cảm ơn Shin Hyuk thế nào. Cô đã cảm nhận được tình cảm của Shin Hyuk rồi, nhưng không thể đáp lại tình yêu nặng nề này. Shin Hyuk nhìn cô rồi mỉm cười, sau đó anh lại tung đồng xu. Nếu là mặt ngửa thì cô sẽ đi tới chỗ Sung Jun, nhưng nếu là mặt úp thì anh sẽ giữ cô lại. Sau khi tung đồng xu lên xong thì anh gượng cười đau khổ. Anh nói là mặt ngửa và Hye Jin mau đi tới chỗ Sung Jun đi. Hye Jin thở phào nhẹ nhõm chạy thẳng vào bệnh viện, nhưng cô nào biết đồng xu tung ra có mặt úp. Sung Jun nằm trên giường bệnh vẫn chưa tỉnh lại. Hye Jin dịu dàng nhìn anh muốn chạm vào mặt anh nhưng lại bị anh kéo vào vòng tay. Hóa ra là Sung Jun, tất cả kịch bản đã được biên hết rồi. Đúng lúc họ ôm nhau chặt đến mức không thể tách ra thì đột nhiên ngoài cửa có tiếng nói. Đó là Gia Gia, vì quá lo cho Sung Jun nên vội vàng chạy tới. Cô ta lao vào và bắt đầu xoa mặt Sung Jun, còn Hye Jin trốn trong tủ nghiến chặt răng vì chuyện sắp nên cơm cháo rồi. Gia Gia nghe ra được có người trong tủ nên định đi tới kiểm tra.
Sung Joon nhanh chóng thực hiện các bài tập phục hồi chức năng. Sau khi Ra rời đi, Hye Jin cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Thế rồi hai người lại bắt đầu yêu đương thắm thiết. Quả nhiên có tình yêu vào cái cơ thể của Sung Joon cũng hồi phục nhanh chóng chéo ngược. Hôm nay Hye Jin và Shin Hyuk bước vào thang máy, Hye Jin có chút khó xử, nhưng Shin Hyuk lại dùng miệng để giả làm tiếng rắm, sau đó lấy tay bịt miệng đổ cho Hye Jin. Bị chọc quê khiến Hye Jin đột nhiên trở nên tràn đầy năng lượng, đuổi theo Shin Hyuk và mắng anh. Đúng rồi, hai người bình thường vẫn như thế này mà. Nhìn dáng luôn trêu đùa của Shin Hyuk, Hye Jin không còn cảm thấy xấu hổ nữa. Sau đó Sung Joon cũng đến công ty. Khi nhìn thấy Hye Jin, anh cảm thấy ánh hào quang quá rực rỡ. Sung Joon yêu vào cái là vứt não đi luôn. Đột nhiên mọi người bắt đầu bàn tán, Sung Joon thay đổi thế này chắc chắn chỉ có thể là vì con đũy tình yêu. Hye Jin nghe xong thì chột dạ, cô đến văn phòng tìm Sung Joon bảo anh đừng có lộ liễu quá. Sung Joon không hiểu lắm, sao yêu mà cứ phải lén lén lút lút làm gì. Hye Jin giải thích bây giờ là thời kỳ đặc biệt nên không thể ảnh hưởng đến tâm lý của mọi người được. Trước khi rời đi cô cứ quay lại nhắc anh phải uống nước, không được uống cà phê nữa, làm ơn đi. Anh liền mỉm cười trong hạnh phúc, hóa ra cảm giác có bạn gái là như thế sao. Trong cuộc họp, Hye Jin vô thức nhìn Sung Joon, động tác sắn tay áo của anh đáng yêu y như lúc còn nhỏ. Mắt cô cứ nhìn như vậy một lúc thì lại bất giác bật cười. Không chỉ Sung Joon hoang mang mà những người khác cũng vậy. Sau khi xong việc, Han Seo chạy tới hỏi có phải Hye Jin đang yêu không. Hye Jin thì cũng cạn lời, không ngờ rằng cô lại lộ liễu như vậy. Ngay cả Shin Hyuk cũng không nhịn được mà bảo cô nên tém lại. Tối đó Sung Joon đưa Hye Jin về nhà, hai người cứ nắm tay đứng ngoài cửa không nỡ xa nhau. Hye Jin rất ngạc nhiên và chạy về nhà kể lại với bố mẹ. Cuối cùng Sung Joon được mời vào nhà, nếu biết sớm hơn thì đã mang theo chút quà rồi thôi. Người nhà với nhau cả quả cáp làm gì, thấy bố mẹ còn lộ liễu hơn mình. Hye Jin nghe thấy cạn lời. Thế là trong bữa ăn mọi người đều mải gắp đồ ăn cho Sung Joon. Hye Jin hét lên không vui nhưng họ cũng phản ứng cho có. Sau bữa tối gia đình quây quần chụp ảnh lưu niệm. Kể từ khi mẹ mất đã lâu rồi, Sung Joon không có cảm giác ấm áp này. Anh rất biết ơn Hye Jin. Hai người lại không nỡ nói lời tạm biệt, nhưng vừa quay đi Sung Joon đã thấy Haji. Hai người quyết định sẽ nói chuyện rõ ràng. Haji chân thành xin lỗi, Sung Joon nói anh cũng sai, lẽ ra nên cho cô cơ hội để giải thích. Gác lại quá khứ, họ chọn bắt tay giảng hòa. Tối đó Sung Joon và Hye Jin nói chuyện điện thoại. Hye Jin nói cô muốn ăn nhẹ bằng món bánh cá. Thế là chỉ vài phút sau Sung Joon mang theo bánh cá xuất hiện ở cửa. Hye Jin hối hận khi tẩy trang sớm, Sung Joon nói thế này còn trông dễ thương hơn. Hai người chạy ra xe để cùng nhau ăn khuya, không ngờ lại ngủ quên khi đang trò chuyện. Sau khi sửa soạn nhanh chóng, hai người vội vàng đến công ty. Cho đến khi đến bộ phận ban đầu, trưởng phòng nói với Hye Jin còn 3 tuần nữa là cô được quay về đây. Sắc mặt của Hye Jin lập tức thay đổi. Tại một nơi khác lúc này một người nước ngoài đến gặp Sung Joon. Hóa ra lại có áp lực từ phía trên, nếu cuộc phỏng vấn thất bại thì ban biên tập sẽ giải tán. Sung Joon không báo tin xấu cho mọi người. Shin Hyuk mang thông tin của người được phỏng vấn tới, anh thực sự muốn giúp đỡ Sung Joon, mà bản thân anh đồng thời cũng muốn giữ ban biên tập lại. Tuy nhiên chuyện ngoài ý muốn vẫn xảy ra. Jung U nhận được tin đồn nếu họ không thể đạt được doanh số top 1 thì ban biên tập sẽ bị giải thể. Mọi người nhất thời khó lòng chấp nhận chuyện này. Du Dung thậm chí còn chạy đến chỗ Sung Joon hỏi sao anh không nói, chẳng nhẽ đợi đến ngày giải thể thất nghiệp hết lượt thì mới nói sao. Mọi người cũng phàn nàn về Sung Joon vì sớm hay muộn cũng sẽ bị giải tán, thì chi bằng bây giờ rời đi trước. Mặc dù đây là kết quả đã dự liệu trước, nhưng khi thấy chỉ còn lại Shin Hyuk và Hye Jin trong văn phòng, Sung Joon vẫn cảm thấy trong lòng như thiếu vắng thứ gì đó. Buổi tối Hye Jin đến an ủi Sung Joon nghẹn ngào và nói xin lỗi, hôm nay anh chỉ muốn ở một mình. Hye Jin đi ra ngoài nhưng vẫn lo lắng. Hôm sau Ra nói chuyện với Sung Joon, tôi giao toàn bộ quyền hạn cho cậu, cậu có muốn chơi lớn một lần cho thiên hạ trầm trồ không? Bà cũng căn dặn anh cũng phải mở lòng và học cách tin tưởng những người bên cạnh. Sung Joon nghe xong thì ngây ra, anh đột nhiên hiểu. Chỉ vì sợ mọi người sẽ bị nao núng nên mới giấu, nhưng nào ngờ lại bị phản tác dụng. Sung Joon chán nản đi đến bãi đậu xe, khoảnh khắc nhìn thấy Hye Jin anh không trụ nổi nữa. Ngày hôm sau Hye Jin và Shin Hyuk đến làm việc như thường lệ, vừa bước vào đã thấy đồng nghiệp đang bận rộn. Hye Jin lao tới ôm chặt Jun Dung nhưng Sung Joon không hề ngạc nhiên với sự xuất hiện của họ. Hóa ra tối qua Sung Joon đã đi gặp từng người để tâm sự, sự chân thành là kỹ năng tối thượng. Ngoài ra nhà thiết kế trang phục đã đồng ý phỏng vấn. Mọi người đều vui vẻ như trẻ con. Cuối tuần Sung Joon đến tăng ca. Hye Jin lo lắng anh sẽ bỏ bữa nên đã chuẩn bị đồ ăn cho anh, nhưng cô đã bị Sung Joon phát hiện. Anh chạy ra nói muốn dùng bữa cùng với Hye Jin, đừng thấy Hye Jin thường ngày cả trớn thế mà khinh thường nhé. Cô nấu cơm cứ phải gọi là đỉnh của dốc. Ăn uống xong họ cũng cùng nhau đi dạo. Hye Jin hy vọng Sung Joon sẽ vui lên chút. Bỗng một cơn gió lạnh thổi qua, Sung Joon đi tới ôm Hye Jin từ phía sau. Xong xuôi Sung Joon trở lại công ty với nụ cười toe toét. Nhưng khi anh cầm điện thoại lên thì thấy tin nhắn hủy hẹn phỏng vấn. Sung Joon nhanh chóng bấm số cho trợ lý của nhà thiết kế, nhưng đối phương lại nói vì một vài lý do cá nhân nên nhà thiết kế sẽ không trả lời bất kỳ cuộc phỏng vấn nào nữa. Mọi người cùng nhau suy nghĩ giải pháp. Du Dung đề nghị phỏng vấn người khác. Sung Joon nói trailer đã được tung ra và việc thay thế tạm thời có thể ảnh hưởng đến lượt xem. Lúc này anh tóc xoăn lượm thượm lại nhắc tới người tên Ten, anh ấy là một tiểu thuyết gia nổi tiếng. Thời gian trước còn bị lộ là người Hàn Quốc, nếu có thể phỏng vấn anh ấy thì số lượt xem biết đâu lại tăng vọt. Sung Joon cho rằng đề xuất này rất khả thi. Thế là anh lập tức đi tìm chủ biên của nhà xuất bản.
đối phương thường chỉ liên lạc với Ten qua email. Sung Jun nhờ anh ta giúp mình gửi một thư mời, chủ biên đồng ý giúp nhưng cũng bảo Sung Jun đừng có mong quá, bởi vì chưa có ai trong ngành từng nhìn thấy mặt của Ten. Đúng lúc mọi người đang nghĩ cách giải quyết thì Du Dung mang đến một tin tức khác. Tuần sau sẽ có một người ngồi vào vị trí phó chủ tịch, nghe nói anh ta là con trai của chủ tịch. Mọi người đều không thích những cậu ấm, cô chiêu như vậy. Ngay cả Shin Hyuk cũng nói có thể con trai của chủ tịch chẳng biết gì cả. Lúc này Hansel bắt đầu quan sát nhóm người này. Nhìn dáng vẻ lụng thụng của anh tóc xoăn thì chắc chắn không phải công tử ngậm thìa vàng rồi. Chẳng lẽ là Shin Hyuk thật sự có là thiếu gia lâu năm mà giấu? Đột nhiên Jun U nhìn Hansel. Mấy ngày trước Hansel biết nhà Jun U mở tiệm cơm thì bắt đầu giữ khoảng cách với anh. Nhưng Jun U lại phải lòng Hansel mất rồi. Nên khi thấy cô nhìn người đàn ông khác thì cảm thấy rất khó chịu, nhưng cũng không có tư cách gì để nói cả. Sau khi tan làm, Hansel đi theo Shin Hyuk và lên kế hoạch thăm dò tình hình. Cô nói muốn đãi Shin Hyuk một bữa tối, nhưng Shin Hyuk lại nhìn chằm chằm vào mũi cô và nói không muốn ăn cùng người có lông mũi. Hansel nghe cũng hạn hán ngôn từ với anh chàng tinh nghịch này. Bên đây Sung Jun đã liên hệ với chủ biên, đối phương nói Ten vẫn không phản hồi email. Sung Jun đang rất chán nản nhìn cái cau mày của anh, Hye Jin cũng lo lắng. Tại cuộc họp ngày hôm sau, Sung Jun nói muốn hủy cuộc phỏng vấn. Mọi người đều ngạc nhiên, nhưng Sung Jun nói một cuốn tạp chí tốt không nhất thiết phải dựa vào các cuộc phỏng vấn. Anh muốn mọi người viết bài theo ý muốn, có lẽ doanh số bán hàng cũng sẽ tăng. Du Dung nghĩ rằng nó quá rủi ro. Không ngờ Gia Gia bước vào, không chỉ rất đồng ý với ý kiến của Sung Jun mà còn mong mọi người sẽ đi làm với thái độ hưởng ứng. Cứ thế mọi người đều bận rộn, Sung Jun hôm nay lại phá lệ gọi đồ ăn rồi ăn cùng mọi người. Lúc này Jun U và Hansel bắt đầu phát cơm chó vì trước đó Jun U đã tỏ tình với Hansel. Hansel ban đầu chê vì anh chỉ là một người gia cảnh bình thường, nhưng khi nghe tin anh sắp đi xem mắt thì lại chạy đuổi theo để đồng ý. Vài ngày trôi qua, bản thảo cuối cùng đã hoàn thành. Hye Jin đã sửa lại hết sức cẩn thận, mọi người đều không biết nên vui hay buồn, không biết dựa vào nó có thể có được top 1 hay không. Shin Hyuk cổ vũ mọi người vui lên, Sung Jun cũng đi tới nói sẽ đích thân chuyển bản thảo trực tiếp đến nhà in. Sau đó anh sắp xếp để mọi người cùng nhau ăn tối, anh xong việc cũng sẽ đến tham gia cùng. Mọi người đều ngạc nhiên và vui mừng. Chẳng biết Sung Jun trở nên hòa đồng như vậy từ khi nào nhỉ? Du Dung nói rằng cô ăn sẽ chọn đồ đắt tiền để ăn. Hye Jin nghe thấy vậy thì đề xuất đi ăn gà rán, nhưng lại bị mọi người đồng loạt phủ định. Buổi tối mọi người bắt đầu thoải mái thư giãn, đặc biệt là Gia Gia. Chủ biên cùng với mái tóc màu hồng trông rất có gu rồi bắt đầu hát Thiên Lý ơi cùng các đom đóm bên dưới hò reo. Được một lúc thì Sung Jun bước vào, Gia Gia cứ bắt anh lên hát tặng mọi người một bài. Giữa tiếng reo hò, Sung Jun bước lên sân khấu, nhưng khi anh cầm mic lên thì ai cũng phải bịt tai lại. Ngay cả Gia Gia cũng không thể chịu được trước bài sóng gió từ anh. Đúng là mình không ngại thì người ngại sẽ là người khác. Sau đó mọi người chạy lên sân khấu nhảy, Hye Jin gọi Sung Jun lên. Sung Jun mỉm cười và từ chối rồi anh một mình lom rom bước tới văn phòng ở công ty. Nhìn căn phòng thiếu ánh sáng, anh chợt nhớ lại từng khoảnh khắc mọi người cùng nhau làm việc. Ánh mắt anh lúc này đượm buồn và lệ đọng trên khóe mi. Còn Shin Hyuk đang cùng quẩy với mọi người thì nhận ra mình đã để quên điện thoại ở nơi làm việc. Thế là anh vội vã chạy về để lấy, bất ngờ nhìn thấy Hye Jin đang ở đây khóc cùng Sung Jun đang nằm trên đùi cô ấy. Cô nghĩ đến những khó khăn trong thời gian qua mà lệ cứ thế mà tuôn. Nhìn cảnh tượng này, Nam Tám cũng lặng lẽ rời bước trong im lặng. Hôm sau vừa thức dậy thì Hye Jin ở Hiền đã phải gặp phiền. Shin Hyuk gọi tới và báo có chuyện rất quan trọng cần nói. Thế là cô cũng lên đồ rồi vội ra khỏi nhà, còn Shin Hyuk đã đứng bên ngoài từ trước để chào đón cô đi. Trên đường đi, Shin Hyuk tỏ vẻ nghiêm túc khác với dáng vẻ thường ngày. Hye Jin cũng cảm giác được điều này nên liền hỏi anh. Shin Hyuk nói không có, chỉ là thấy chán quá nên muốn đi chơi với cô một ngày. Hye Jin nghe tên xà lơ này nói chuyện thật sự tức hết sức. Cô được anh ta dẫn đi ăn buffet tại một nhà hàng sang trọng. Trong lúc đang mãi lấy đồ ăn thì Shin Hyuk từ xa hét lên, ở đằng kia có một con cua hoàng đế to hơn đầu cô đấy. Hye Jin cũng chán đời với tên dở hơi này, chỉ muốn đào hố mà trốn xuống. Bởi ta nói mấy người đẹp thì thường không có được bình thường. Rồi cả hai cùng nhau chơi tàu lượn siêu tốc, dù anh biết cô đây sợ độ cao nhưng vẫn nhất quyết kéo cô đi. Mới chơi được một lượt mà chân Hye Jin mềm nhũn cả đi. Nhưng Shin Hyuk lại rất vui vẻ rồi kéo Hye Jin đi thử hết các trò cảm giác mạnh một thể. Shin Hyuk rất sảng khoái cho một ngày dài ở cùng người mà anh yêu đơn phương. Hye Jin cứ thắc mắc không biết hôm nay anh chàng luôn tấu hề bị gì. Anh nói hôm nay là một ngày đặc biệt với mình và ngày mai cô sẽ biết đáp án. Trước khi rời đi, Shin Hyuk đã bình tĩnh lại cảm xúc của mình và nói anh rất vui khi được gặp Hye Jin. Với tư cách là một người bạn hay là một người theo đuổi thì anh rất thích Hye Jin và ở bên cạnh cô. Cảm giác bất ngờ khiến Hye Jin bối rối, khi cô muốn chạy ra hỏi thêm thì Shin Hyuk lái xe đi mất. Ngày hôm sau, Sung Jun nhận được cuộc gọi từ nhà máy in. Ông chủ nói đã nhận được thông báo ngừng in ấn. Sung Jun đang định qua đó kiểm tra lại thì nhận được email từ nhà xuất bản. Họ báo rằng nhà văn Ten nổi tiếng đã đồng ý phỏng vấn. Lúc này tại công ty thì lễ nhậm chức của phó chủ tịch bắt đầu. Hye Jin thắc mắc tại sao Shin Hyuk vẫn chưa đến. Hansel ở bên cạnh cô bình tĩnh nói đừng gấp, lát nữa chị sẽ biết thôi. Sau màn giới thiệu của người dẫn chương trình, một người đàn ông mặc trang phục với phong thái lịch thiệp xuất hiện. Hansel lần này cũng bị sốc bởi vì người này hoàn toàn không phải là Shin Hyuk như cô toan tính trong đầu. Ai có mà dè lại là ông chú tóc xoăn nhếch nhép ở công ty cơ chứ. Anh ta đã lấy Shin Hyuk làm vỏ bọc để che giấu thân phận ngậm thìa vàng của mình. Bên kia Sung Jun còn nhận một tin chấn động hơn này nữa.
khi mà một mình đi gặp Ten để phỏng vấn với một bóng lưng rất quen thuộc. Quả thật Shin Hyuk đã xuất hiện với một diện mạo chảy chuốt cực kỳ bảnh bao. Sung Jun nhìn chằm chằm vào Shin Hyuk, anh ấy đưa cho anh tất cả thông tin. Sau đó thì bảo anh chụp ảnh mình, như vậy tăng tính thuyết phục. Sung Jun hỏi có phải anh đã yêu cầu nhà in ngừng in hay không. Shin Hyuk nói đúng vậy, bây giờ báo cáo còn quan trọng sao? Bắt đầu thôi, tôi chuẩn bị xong rồi. Sung Jun biết Shin Hyuk tiết lộ danh tính của mình như là phương sách cuối cùng. Anh không muốn Shin Hyuk phải hy sinh bản thân mình vì mọi người. Nhưng Shin Hyuk lại nói không có thời cơ nào tốt hơn bây giờ và ban biên tập lúc này rất cần sự giúp đỡ của anh. Sung Jun suy nghĩ hồi lâu nhưng vẫn không muốn làm. Đúng lúc anh muốn nói điều gì đó thì Shin Hyuk bỏ lại đồ đạc của mình và rời đi. Trong công ty mọi người vẫn chưa bình tĩnh lại sau cú sốc vừa rồi. Hye Jin gọi cho Sung Jun để kể. Sung Jun không nói cho cô biết danh tính của Shin Hyuk. Anh chỉ buồn bã mà bảo rằng mình hôm nay muốn một mình và cần nghỉ ngơi. Tối đến Sung Jun ngồi thẫn thờ trên sofa rồi nghe lại toàn bộ câu chuyện được Shin Hyuk thuật lại trong máy ghi âm. Sung Jun trầm tư hồi lâu rồi quyết định gọi cho bên in ấn bảo ông chủ tiếp tục thực hiện kế hoạch ban đầu. Việc in ấn cũng xong sớm, ông chủ đã gửi một phần tới công ty. Ngay khi Sung Jun mỉm cười hạnh phúc thì thấy trên đó có ảnh của Shin Hyuk. Anh vội vàng gọi điện và muốn thu hồi hết tạp chí nhưng mọi thứ đã quá muộn màng. Đồng nghiệp bàng hoàng khi xem bài phỏng vấn của Shin Hyuk. Chợt Hye Jin nhớ lại đêm đó anh ấy đi chơi cùng mình là vì muốn nhân đó nói lời tạm biệt. Có lẽ một khi danh tính của một tiểu thuyết gia nổi tiếng lộ mặt thì cuộc sống của anh ấy sẽ xáo trộn không còn như người thường. Sung Jun không thể liên lạc với Shin Hyuk, nhưng ngay sau đó anh nhận được một tin nhắn tất cả chuyện này là do Shin Hyuk một mình đến xưởng in. Đột nhiên bài phỏng vấn của anh được mọi người thấy khiến doanh số bán tạp chí tăng vọt. Văn phòng được giữ lại nhưng bóng dáng của chàng trai thích vui đùa đó không còn tồn tại ở đây nữa. Hôm đó Jun U phát hiện ra máy tính của Shin Hyuk vẫn đang bật. Khi anh mở ra thì thấy có video tạm biệt mà Shin Hyuk để lại chéo ngược dành cho mọi người. Trong video anh bộc bạch bản thân anh luôn thích viết tiểu thuyết, nhưng việc nổi tiếng khiến anh không thể sống cuộc sống bình thường. Đó là anh về lại Hàn Quốc và lấy tên là Shin Hyuk để sống một cuộc sống như người thường. Cuối video anh để lại lời chúc phúc cho mọi người, thậm chí còn tặng quà cho đồng nghiệp sắp kết hôn nữa. Mọi người đều có cảm giác vui buồn lẫn lộn. Vui vì họ vẫn còn làm việc cùng với nhau, buồn vì văn phòng đã mất đi tiếng vui đùa của tên xà lơ ngày nào. Ngay cả Sung Jun người luôn cố tỏ ra lạnh lùng, che giấu cảm xúc cũng cảm thấy rất buồn. Ban biên tập hoạt động trở lại, cấp trên cho Sung Jun được thăng chức bảo anh quay về trụ sở chính. Buổi tối Sung Jun đưa Hye Jin về nhà, cô rất vui vì anh được thăng chức. Nhưng Sung Jun lại nói mình đã từ chối vị trí đó vì chiến thắng này không phải là điều anh mong muốn. Giờ anh muốn trở về trụ sở chính rồi sắp xếp xong xuôi sau đó sẽ bắt đầu lại. Và Hye Jin luôn ủng hộ quyết định của người mình yêu và muốn cùng anh ra nước ngoài gầy dựng lại. Ngày hôm sau Hye Jin rời ban biên tập và trở về nơi làm việc lúc đầu. Ở đây mọi thứ làm rất nhàn và tan làm từ sớm, không phải tăng ca chạy deadline gì cả. Khi cô đang nói chuyện một mình thì bóng dáng quen thuộc bỗng hiện lên trước mắt cách đó không xa. Cô nghĩ đó là Shin Hyuk nên liền vội vã đuổi theo rồi lại để mất dấu anh ta. Trong lúc cô thất vọng định quay về thì đột nhiên có ai đó giữ tay cô từ phía sau. Anh có chuyện gì thế? Sao không nói gì mà cứ thế biến mất là sao? Shin Hyuk không nói gì mà ôm chặt Hye Jin và đó cũng là cái ôm để chào tạm biệt cô trước khi anh rời xa nơi này. Họ nhìn nhau mỉm cười thay cho lời nói chia tay và thầm chúc nhau thật hạnh phúc. Hai người nhớ tới khoảng thời gian vui vẻ bên nhau vào những ngày đầu gặp mặt rất là vô tri. Hye Jin đã ngã trước mặt Shin Hyuk. Khi cô có chuyện không vui thì anh cũng cố gắng làm trò con bò để giúp cô vượt dậy. Lúc cô ngủ thì anh cũng tìm cách chọc phá chỉ muốn cô chú ý đến mình. Hye Jin không cầm được nước mắt khi nhớ lại những kỷ niệm đẹp đó. Nhưng cô biết rất rõ giờ đây người trước mặt cô đã ở một cương vị khác, quỹ đạo sống của anh ấy cũng khác với ngày trước rồi. Nhiều ngày sau đó Hye Jin nhận được cuộc gọi từ nhà văn nổi tiếng. Người này đánh giá cao kỹ năng hiệu đính của cô nên đối phương đã giới thiệu cô với nhiều đồng nghiệp. Trước khi rời đi, nhà văn nói với Hye Jin nếu cô thích chuyện cổ tích đến thế thì tại sao không thử tự viết. Hye Jin do dự một lúc rồi nói mình sắp ra nước ngoài nên có lẽ sẽ không có cơ hội viết. Tối đó Hye Jin đã chia sẻ lại chuyện ngày hôm nay với người cô yêu. Sung Jun nghe và hiểu được tâm tư của cô nhưng đành từ bỏ vì theo anh ra nước ngoài. Sau một đêm suy nghĩ thì Sung Jun quyết định cầu hôn trước khi đi và để Hye Jin ở lại đây và thực hiện ước mơ của mình. Đang toan tính kế hoạch tuyệt vời thì đột nhiên Hye Jin gõ cửa. Ngay khi Sung Jun mở cửa thì cô lấy nhẫn cầu hôn ra đeo vào tay cô và cũng đeo vào tay anh. Hai người đều suy nghĩ dành cho nhau và đó chính là tình yêu. Sung Jun hiểu và ủng hộ Hye Jin. Cô được người mình yêu hiểu cho mình thì cảm thấy rất vui. Thế là cả đêm đó họ cùng nhau trao tấm chân tình để chứng minh tình yêu thiêng liêng này. Vài ngày sau Hye Jin về nhà và bắt đầu thu dọn đồ đạc. Cô sẽ chuyển đến văn phòng của nhà văn. Haji ở bên cạnh giúp cô thu xếp và cảm thấy rất buồn. Họ sống với nhau từ khi còn nhỏ, giờ đây lại phải chia xa. Hye Jin cũng bắt đầu khóc, thế là hai người quyết định nhậu suốt đêm thay cho lời chia tay khó nói. Ngày hôm sau Sung Jun cũng khăn gói quả mướp lên đường và có lẽ sẽ phải chia xa 1 năm thì mới có thể gặp nhau. Sung Jun không nỡ nên cứ ôm Hye Jin hết lần này đến lần khác. Những ngày tiếp theo hai người bắt đầu hành trình yêu xa, dù làm gì hay ở đâu thì họ cũng đều gọi cho nhau để giữ hơi ấm tình yêu. Có vẻ như thế này có thể ăn thêm vài bát nữa. Một hôm Hye Jin đi gửi 10 rác vào ngân hàng. Khi cô đang vui sướng thì Sung Jun gọi điện tới, nghe giọng anh khàn khàn Hye Jin liền cằn nhằn lo lắng cho anh.
Chuyển cảnh cô tới gặp người bạn thân nhất của mình, Haji đang chuẩn bị cho kỳ thi tuyển sinh sau đại học. Cô không muốn dựa vào bố để có thể có công việc yêu thích và muốn tự lực mình đi lên. Cả hai cùng nhau đi ăn, Haji nhìn củ cải chua thì nghĩ đến Shin Hyuk. Vì trước bữa rời đi thì anh đã thì thầm vào tai cô rằng mình thích ăn củ cải chua nhất. Vậy nên khi nhìn thấy nó thì phải nhớ đến tôi đấy nhé. Sau khi xong việc, Hye Jin gọi cho Sung Jun nhưng gọi điện không được. Video call cô cũng không thấy nghe, Hye Jin nghĩ anh bị cảm nặng nên đợi đến hôm sau mới gọi lại. Nhưng đến cả ngày hôm sau thì cô vẫn không thể liên lạc với anh ta. Thế là cô cả ngày chìm trong những suy nghĩ xà lơ, nhìn mưa ngoài trời cô cũng tưởng tượng ra nhiều tình huống xấu nhất xảy ra. Cuối cùng Sung Jun cũng gọi lại cho cô. Hye Jin giận dữ gọi tên mập chớt tiệt, anh làm gì vậy, anh có biết em lo lắng thế nào không? Lúc này Sung Jun từ xa xa trong cơn mưa tầm tã cầm ô xuất hiện. Hye Jin không thể tin được anh đã quay về, cô không thể kìm được cảm xúc mà chạy tới và lao mình vào vòng tay anh. Hye Jin tưởng Sung Jun nghỉ phép để về, nhưng anh lại bộc bạch mình đã bán xe, thậm chí nghỉ việc và bán luôn cả nhà. Vậy nên từ giờ anh sẽ phải nhờ Hye Jin nuôi một thời gian rồi. Hye Jin lấy điện thoại ra rồi bắt đầu toan tính về số lương của mình, không biết nên cắt giảm khoản nào đây. Sung Jun cười rồi nói anh chỉ đùa thôi và anh về hẳn rồi. Sau đó Sung Jun đã trở lại ban biên tập vì Ra Ra muốn cưới một anh chàng người nước ngoài điển trai, nên Sung Jun sẽ kế nhiệm chức tổng biên tập. Mấy ngày sau bố mẹ lại mời Sung Jun đến nhà cũng nhau dùng bữa. Hye Jin thấy hình ảnh gia đình mình vui vẻ với anh thì thấy bản thân không khác gì con ghẻ. Đêm đó cô lấy sổ tiết kiệm ra đưa cho bố để bố mua máy in mới và trang trải cuộc sống của mình. Nhưng bố không muốn tiêu tiền của cô nên trước khi cô đi đã lén để lại túi cô, còn để lại lời nhắn trên đó với nội dung mong con hạnh phúc, cho dù con có lớn cỡ nào thì vẫn mãi là con gái bảo bối của bố mẹ. Hye Jin tận hưởng những khoảnh khắc hạnh phúc mà Thượng Đế xe duyên dẫn lối cho họ. Sau đó cuối cùng cái kết đẹp đã diễn ra, cô viết thư mời đám cưới gửi cho mọi người ở nơi làm. Mặc dù đồng nghiệp rất ngạc nhiên nhưng tất cả đều chúc phúc cho hai người. Khi kết hôn, Hye Jin trở thành nhà văn có tiếng, cô bận đến nỗi không có thời gian cho anh chàng đẹp trai xà nẹo bên mình. Shin Hyuk đã xuất bản một cuốn sách khác kể về những năm tháng yêu đơn phương của bản thân mình. Đọc quyển sách anh ấy viết khiến cô nhớ lại khoảnh khắc tinh nghịch lúc trước mà bất giác cười vui vẻ. Sau cùng mọi người đều có được một cuộc sống dành cho riêng mình. Cặp đôi chính cũng đã có đứa con của riêng họ. Đó cũng là chứng tỏ cho trái ngọt mà họ đã cùng nhau vun trồng qua nhiều năm tháng bên nhau. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.